cô gái này vẫn chưa biết mình là tiểu thư con nhà tài phiệt. Hơn nữa, cô còn đang làm lao công tại công ty của mẹ ruột mình. Cô làm việc chăm chỉ đến mức chảy cả máu mũi. Giám đốc công ty đi ngang qua thì vừa hay nhìn thấy dáng vẻ tội nghiệp của cô. Bà vội vã lại gần đưa cho cô một chiếc khăn tay. Hisu vô cùng bất ngờ sau khi nhìn kỹ gương mặt của người vừa giúp mình. Cô không ngờ rằng người lao công như mình lại có ngày được giám đốc chú ý. Thế nên Hisu liền vội vã cúi đầu, cảm ơn bà không ngớt. Đến giờ cô vẫn chưa biết vị giám đốc tốt bụng này chính là mẹ ruột của cô. Mọi chuyện bắt đầu từ một trận hỏa hoạn vào 20 năm trước. Nhìn về phía ngọn lửa đang cháy lớn, Du Kyung thật sự rất muốn xông vào trong cứu con gái của mình. Nhưng cuối cùng, con gái cô vẫn bị đám lửa đó nuốt chửng. Mà chuyện khiến cô không ngờ tới chính là 8 năm sau, cô đột nhiên nhận được một bức ảnh gửi tới từ cô nhi viện. Hơn nữa trong thư còn viết rằng, một trong những cô bé trong ảnh chính là con gái ruột của cô. Thế là cô liền âm thầm đến gặp viện trưởng của cô nhi viện, còn gửi cho viện trưởng một số tiền lớn, để nhờ viện trưởng âm thầm giúp mình tìm con gái. Nhưng viện trưởng liệu có giữ lời hứa với cô hay không? Vì để có thể tìm được Hisu, Du Kyung đã tổ chức một buổi tiệc sinh nhật cho những đứa trẻ trong cô nhi viện, còn tặng cho mỗi đứa trẻ một chiếc váy đỏ. Bà muốn nhân lúc tất cả mọi người không chú ý, sẽ âm thầm tìm ra đứa con gái thất lạc nhiều năm. Nhưng nào ngờ, thư ký của chủ tịch Ma lại phát hiện ra chuyện này. Chủ tịch Ma sau khi biết tin thì vô cùng phẫn nộ. Bà đi đến mắng xối xả viện trưởng, còn không quên nhắc nhở, chính bà ta mới là người nâng đỡ cho cô lên được vị trí này. Thế mà cô ta lại dám lén lút làm việc cho Du Kyung. Viện trưởng vội vàng quỳ xuống trước mặt chủ tịch Ma và lập tức thừa nhận với bà về chuyện đã nhận tiền của Du Kyung, đồng thời còn nói rằng cô ta đã xét nghiệm ADN xong. Chủ tịch Ma nghe xong thì rất lo lắng. Bà ta không hề muốn cho Du Kyung tìm lại được con gái, bởi vì chính bà ta là người đã tạo ra vụ hỏa hoạn năm đó. Nhưng con gái của viện trưởng đã vô tình nghe được bí mật động trời này. Cô bé tỏ ra vô cùng thất vọng, bởi vì cô bé muốn được Du Kyung nhận nuôi, từ đó trở thành con gái nhà tài phiệt. Vì để xác nhận xem Hisu có thật sự là con gái của Du Kyung hay không, cô bé đã lén đi trộm bản báo cáo xét nghiệm ADN. Khi bị mẹ phát hiện, cô bé Mumo Shijang đã cầu xin mẹ đừng cản trở mình, còn hứa rằng mình sẽ tự nghĩ cách trở thành con gái của giám đốc Du Kyung. Viện trưởng nghe xong thì vô cùng sốc. Cô không thể tin rằng con gái của mình còn nhỏ mà lại mưu mô đến như vậy. Ngay lúc này chủ tịch Ma lại đột nhiên đi đến. Sau khi biết được tham vọng của Shijang, bà liền hỏi viện trưởng có muốn giúp Shijang trở thành con gái nhà tài phiệt hay không. Viện trưởng nghe xong liền quỳ xuống trước mặt bà và thề với bà rằng chỉ cần có thể giúp con gái của tôi đổi đời thì tôi sẽ làm tay sai cho bà cả đời. Sau khi Du Kyung nhận được kết quả xét nghiệm, cô đã lầm tưởng rằng Shijang chính là con gái ruột của mình, và thế là Shijang đã cướp thân phận của Hisu, trở thành con gái nhà tài phiệt. Còn Hisu thì chỉ có thể thất vọng rời khỏi cô nhi viện. Mới chớp mắt 20 năm đã qua, Shijang được sống cuộc sống xa hoa giàu có, còn Hisu thì phải làm lao công ở công ty của Du Kyung. Tuy rằng cuộc sống của cô rất vất vả, nhưng may mắn thay, cô lại có một người bạn trai thương yêu mình. Nhưng chuyện khiến Hisu không thể ngờ tới đó là người chồng sắp cưới của cô lại lén lút ngoại tình với Shijang ở sau lưng cô. Mới chớp mắt 20 năm đã qua, Shijang đã gặp lại được cô bạn thân thuở nhỏ là Hisu, nhưng cô ta vẫn ghét Hisu như xưa. Sau khi biết tin Hisu sắp kết hôn, Shijang tỏ ra vô cùng đố kỵ, còn cười nhạo Hisu đã chơi bùa để mê hoặc đàn ông, bởi vì chẳng ai có thể yêu một đứa nghèo mọn như cô cả. Hisu nghe xong thì rất tức giận và nói rằng cô với chồng sắp cưới yêu nhau thật lòng. Sau đó, Hisu còn phát thiệp mời cho Shijang. Shijang vô cùng bất ngờ khi nhìn thấy tên của chú rể, bởi vì cô quá quen với cái tên này. Hóa ra, hôm nay là ngày gặp mặt xui ra của gia đình Hisu và chồng sắp cưới. Nhưng Hisu không ngờ rằng, vừa bước vào nhà hàng, cô lại thấy chồng sắp cưới của mình đang đi xem mắt. Mẹ nuôi của Hisu tức đến mức đi đến giật tóc mẹ của Jiho. Bà tức giận mà nói rằng, rõ ràng hai người đã sắp kết hôn rồi, mà Jihu còn mặt dày đi xem mắt. Thực ra lý do khiến nhà chồng khinh miệt Hisu chính là vì Hisu quá nghèo. Hơn nữa, cô còn lớn lên trong cô nhi viện. Mẹ của Jihu đi ra khỏi phòng và bắt đầu than thở tội nghiệp cho con trai bà, còn nói rằng một lao công như Hisu hoàn toàn không xứng với công tố viên như Jihu. Jihu không nhịn được nữa, rồi anh liền vội vã rời khỏi đó. Nhưng ai ngờ ngay sau đó, anh ta lại chạy đến bên Shijang. Sau khi biết tin Jihu sắp lấy vợ, Shijang không hề cảm thấy đau buồn, bởi vì cô ta biết chắc mình đã nắm giữ được trái tim của Jiho. Cô ta cũng không đòi Jihu phải chia tay Hisu, vì người mà cô ta thật sự muốn câu lại là Inha, người kế thừa của gia tộc tài phiệt có tiếng, mà hai người đàn ông này lại là bạn thân của nhau. Đến đêm Jihu mới nhớ đến Hisu. Anh ta vốn nghĩ rằng Hisu sẽ rất tức giận, nhưng Hisu ngược lại không hề trách móc anh. Cô còn nói không quan tâm đến việc người ta nghĩ gì, bây giờ cô chỉ muốn kết hôn và xây dựng tổ ấm cùng anh thôi. Jihu biết rõ Hisu rất yêu mình, nên anh đã nói tuy rằng bây giờ anh chỉ là công tố viên cấp thấp, nhưng anh nhất định sẽ cố gắng thật nhiều để Hisu có thể sống cuộc sống giàu sang, mong rằng Hisu có thể hiểu cho mình. Jihu còn hứa với Hisu rằng nhất định sẽ là một lễ cưới hoành tráng. Nhưng Hisu không thể ngờ rằng ngay trước lúc cử hành hôn lễ lại xảy ra một chuyện khiến cô rất đau khổ.
Si Răng đi đến phòng của vị hôn phu Inha. Khi thấy vết tích vừa lâm trận trên giường anh, cô ta liền tức tối đi đến trước mặt Inha để trách mắng. Cô ta hỏi, anh có phải là quá đáng quá rồi không? Đã sắp kết hôn rồi mà vẫn thích trêu hoa ghẹo nguyệt. Inha huênh hoang nói rằng, anh ta vừa có tiền, vừa có quyền, sao lại không thể hẹn hò với người khác? Vốn nghĩ rằng Si Răng sẽ rất tức giận, nhưng cô ta vẫn tỏ ra rất bình tĩnh. Bởi vì thứ cô ta quan tâm chỉ là khối tài sản khổng lồ của anh. Thấy Inha vẫn rất dửng dưng không quan tâm đến mình, cô ta liền uy hiếp anh, nếu không cưới cô ta, thì cô ta sẽ nhờ cha mình đi điều tra công ty của nhà anh. Inha vừa nghe xong lời này, liền câm nín chẳng nói được gì. Bởi vì cha của Si Răng là một thẩm phán rất quyền lực. Vì để trả thù Inha, cô ta đã đi ngoại tình với Ji-hu. Sau khi biết tin Ji-hu sắp kết hôn, Si Răng vẫn có chút không nỡ. Cô ta cảm thấy Ji-hu mới chính là định mệnh đời mình. Bởi vì anh vừa có thể giúp cô ta khống chế Inha, lại vừa có thể nhân cơ hội làm Hisu đau khổ. Thế nên cô ta thật sự không muốn đánh mất anh. Nhưng Ji-hu đã chán ngấy cuộc sống như thế này. Giờ đây, anh chỉ muốn yên ổn kết hôn chăm lo cho vợ con. Sau khi nghe lời anh nói xong, cô ta chỉ đành chúc phúc cho anh và Hisu. Nhưng bạn nghĩ người mưu mô như cô ta sẽ dừng tay tại đây hay không? Tuy nhiên Si Răng không hề hay biết rằng Ji-hu và Inha đã quen biết nhau từ lâu. Hơn nữa, hai người họ lại còn là bạn thân chí cốt của nhau. Sau khi biết được suy nghĩ của Ji-hu, Inha đã chúc phúc cho Ji-hu cùng vợ sắp cưới. Anh còn nói rằng Si Răng là loại phụ nữ mưu mô ham mê vật chất. Nếu như muốn lấy vợ thì chắc chắn là nên chọn Hisu. Còn anh với Si Răng thực ra trước giờ chẳng hề yêu nhau. Anh cưới cô ta cũng chỉ vì muốn nâng cao độ uy tín cho công ty mà thôi. Ji-hu nghe thấy Inha sỉ nhục Si Răng như vậy cũng không hề phản bác anh. Bởi vì anh biết Inha là một cao thủ tình trường. Nên có lẽ Inha nói thế chỉ là vì muốn tốt cho mình. Rất nhanh sau đó đã tới ngày cưới của Hisu. Hisu đang rất mong chờ khoảnh khắc hạnh phúc nhất của đời mình. Nhưng Hisu không thể ngờ rằng người đã cướp thân phận con gái nhà tài nghiệt của cô là Si Răng cũng đã mặc lên bộ váy cưới. Cô ta muốn phá hủy hoàn toàn hôn nhân của Hisu. Sau khi thấy Si Răng chạy đến lễ cưới của mình, còn mặc lên người bộ váy cưới trắng tinh, Ji-hu hỏi Si Răng có phải là muốn phá anh hay không? Cô ta tức tối tóm lấy vạt áo của Ji-hu. Cô ta nói rằng rất thích cảm giác giống như bây giờ. Chính là cái cảm giác khi trả thù được. Mà Hisu lúc này vẫn mơ mộng, vẫn còn đang hạnh phúc chờ đợi người đàn ông xứng đáng của đời cô. Bên này, Hisu bị Ji-hu kéo ra ngoài thì liền đứng trước mặt anh mà nói rằng tuy làm như vậy có hơi quá đáng, nhưng cô ta thực sự là một người phụ nữ xinh đẹp, có quyền có thế. Nếu như anh đồng ý ở bên cạnh cô ta, thì cô ta sẽ cho anh cuộc sống giàu sang. Nghe xong lời cô nói, anh ta liền có chút rung động, bởi vì ước mơ của cả cuộc đời anh chính là trở thành đại gia. Thế là Ji-hu liền đưa Si Răng rời khỏi đó và bỏ lại Hisu cô đơn một mình. May mà cấp trên Inha của cô là một người rất tốt bụng, nên Inha đã quyết định ở bên cạnh an ủi cô. Có lẽ người đàn ông này đã có chút rung động với nàng lọ lem là cô. Mà trùng hợp thay, anh cũng chính là vị hôn phu của Si Răng. Còn Si Răng lúc này thì lại đang trốn trong khách sạn với Ji-hu. Ji-hu cảm thấy người khác sớm muộn gì cũng sẽ biết quan hệ của họ. Nếu như Inha biết anh đang qua lại với Si Răng, thì chắc chắn sau này anh ta sẽ không ngóc đầu lên được nữa. Si Răng nghe anh nói xong, vẫn tỏ ra rất bình tĩnh. Cô ta nói rằng nhất định sẽ kết hôn với Inha, chỉ cần nghĩ cách hủy hoại Inha là được. Vừa hay Ji-hu lại là một công tố viên. Công ty của Inha có biểu hiện nhận tặng hối lộ. Chỉ cần họ hợp sức lại thì nhất định sẽ dồn được Inha vào chỗ chết. Họ hứa với nhau nhất định sẽ trở thành tài phiệt giàu có bậc nhất. Cho đến nửa đêm, Ji-hu mới nhớ đến cô bạn gái Hisu vừa bị bỏ rơi. Đến khi Hisu đi ra gặp anh, Ji-hu còn tưởng cô sẽ vô cùng tức giận, nhưng Hisu lúc này lại vô cùng bình tĩnh. Bởi vì đến nước này, cô vẫn cho rằng Ji-hu chính là vận mệnh đời mình. Tuy vậy Ji-hu lại nói với cô rằng anh không muốn kết hôn nữa, bởi vì anh không còn tin vào tình yêu nữa. Anh ta còn cầu xin Hisu hãy tha cho mình. Hisu nghe xong liền rất tức giận. Cô không hiểu tại sao mình lại yêu kẻ tồi như anh. Rõ ràng cô đã rất bao dung, tại sao anh vẫn lựa chọn từ bỏ cô? Cứ thế Hisu quyết định chia tay Ji-ho. Cô biết rằng trái tim của Ji-hu đã không có cô nữa. Hisu lúc này vẫn chưa biết, người đã cướp đi hạnh phúc của cô lại chính là Si Răng. Nhưng bạn nghĩ Si Răng và Inha có thể đến với nhau được không? Hisu vì để nuôi bạn trai đi học nên đã phải đi làm lao công kiếm tiền dù còn rất trẻ. Sau khi bạn trai đỗ đại học, cô lại sinh cho anh một đứa con gái. Hisu còn tưởng rằng anh sẽ cưới cô và cùng cô sống hạnh phúc, nhưng không ngờ rằng Ji-hu lại bỏ rơi cô ngay ngày cưới. Chờ đến khi Hisu tìm được Ji-hu, cô liền hỏi anh, người phụ nữ đó có gì mà lại làm anh mê đắm đến thế, khiến anh phải bỏ rơi vợ con vào đúng ngày cưới của mình. Ji-hu lại một mực nói rằng hiện tại anh chỉ muốn lo cho sự nghiệp, chứ chưa chuẩn bị tinh thần làm một người chồng. Hisu nghe đến đây thì cũng không hỏi thêm gì cả. Cô biết rõ trong tim của anh đã không có cô nữa. Lúc này cô vẫn chưa biết, người đã cướp chồng cô, cướp cả thân phận con gái nhà tài phiệt của cô lại chính là Si Răng, bạn thân thuở nhỏ của cô. Lúc Si Răng kéo Ji-hu đi, lại vừa hay bị mẹ của Si Răng bắt gặp. Thế là bà đã đến gặp Si Răng.
và hỏi cô, rốt cuộc là đang muốn làm gì. Rõ ràng cô đã có hôn ước, mà lại còn đi cướp chồng người khác. Thấy Si Giang vẫn dửng dưng không hối cải, bà liền kêu Si Giang phải chia tay với Ji Hu ngay. Vì nếu để In Ha phát hiện ra chuyện này, thì cả đời này cô sẽ không gả được vào nhà tài phiệt nữa. Si Giang tỏ ra vô cùng khó chịu khi nghe những lời bà nói. Cô ta cho rằng bà thực ra vẫn rất thương Hisu, bởi vì 20 năm trước bà đã nghĩ rằng Hisu chính là con ruột của bà. Du Kyung đến gặp Ji Hu, sau đó nói với anh bà đã biết hết tất cả mọi chuyện. Bà còn chất vấn anh ta có phải là muốn lợi dụng Si Giang. Ji Hu liền nói rằng anh ta với Si Giang thật sự yêu nhau, và họ còn muốn hợp lực cùng nhau tìm cách hủy hoại In Ha để chiếm khối tài sản của anh. Du Kyung liền nói, con gái của bà ta không hề đơn giản như anh nghĩ. Nghe xong, Ji Hu liền tỉnh ngộ ra. Anh cảm thấy dường như mình đã bị Si Giang lợi dụng. Vì để thử lòng Si Giang, Ji Hu liền đến gặp cha của Si Giang và hỏi ông rằng Si Giang muốn cưới một người đàn ông như thế nào. Ông liền tự hào nói rằng con gái của ông nhất định sẽ kết hôn với tài phiệt giàu có giống như In Ha. Câu nói này đã đâm trúng nỗi đau của Ji Hu. Anh cảm thấy hình như mình đã bị Si Giang lừa. Anh đi gặp cô con gái đáng yêu của mình. Anh bèn nói với bản thân phải trở thành người cha mẫu mực. Nào ngờ, Si Giang lại vừa hay bắt gặp được khung cảnh hạnh phúc này. Ji Hu thấy Si Giang đứng đó bèn chạy tới và cảnh cáo cô, sau này đừng đến làm phiền anh nữa. Bây giờ anh chỉ muốn sống hạnh phúc bên cạnh Hisu. Nếu như cô muốn kết hôn với In Ha, thì việc gì phải bám lấy anh nữa. Cô ta nghe xong liền tức tối nói rằng cuộc hôn nhân đó là do cha mẹ cô sắp xếp. Cô ta hoàn toàn không muốn kết hôn với loại người như In Ha, còn hứa rằng sẽ nhanh chóng chia tay với In Ha. Ji Hu nghe xong liền lạnh lùng nói, anh đã không còn muốn qua lại với cô ta nữa. Bây giờ anh chỉ muốn sống cuộc sống bình thường. Sau khi quay lại bên cạnh Hisu và con gái, Hisu lập tức hỏi Ji Hu có quan hệ gì với cô ta. Ji Hu liền đáp, họ chỉ là bạn bè bình thường. Ban nãy chỉ là đang bàn chuyện công việc. Hisu vốn rất si tình, nên anh ta nói gì cô cũng tin. Nhưng trong lòng cô lần này vẫn có cảm giác Ji Hu đang lừa mình. Cô gái nghèo khổ lớn lên trong cô nhi viện này, vì để kiếm tiền nuôi bạn trai ăn học mà phải đi làm lao công. Ngay lúc cô đang tập trung làm việc miệt mài, đột nhiên có một oppa Hàn Quốc đẹp trai nhiều tiền đi đến trước mặt cô. Do sàn nhà vẫn chưa khô nên anh đã không may vấp té. Hisu định đến đỡ nào ngờ lại ngã theo. Sau khi nhìn kỹ lại cô mới phát hiện ra anh là In Ha, CEO của công ty. Sau khi đứng dậy, In Ha nói rất thích thái độ làm việc chăm chỉ của Hisu, còn nói rằng ai cưới được cô thì đó đúng là người đàn ông may mắn nhất. Hisu nghe xong cũng chỉ cười chứ không đáp lời. Vốn nghĩ sau này hai người họ sẽ không còn gặp lại nữa. Nhưng vài ngày sau Hisu lại hẹn gặp In Ha. Cô buồn bã tâm sự với anh chuyện vừa bị chồng sắp cưới bỏ rơi. Hisu nói rằng cô đã nhường nhịn Ji Hu hết mức, nhưng không hiểu tại sao Ji Hu lại yêu sâu đậm người phụ nữ kia tới vậy. In Ha có chút bối rối khi nghe cô nói. Tuy rằng anh chưa từng trải qua chuyện éo le như vậy, nhưng anh cũng cảm nhận được sự đau khổ của cô. Mà In Ha lúc này vẫn chưa hay biết, người phụ nữ đã kéo Ji Hu đi ngay vào ngày cưới lại chính là vợ sắp cưới của anh. Hisu càng nói càng đau buồn. Sau khi uống cạn vài lon bia cô đã ngủ gục ngay tại đó. Sợ Hisu ở một mình bên ngoài sẽ gặp nguy hiểm, nên anh đã cõng cô về nhà. Nhưng In Ha lại không hề hay biết Si Giang đã nhìn thấy cảnh tượng này. Sau đó In Ha đã đưa Hisu về đến tận nhà. Người nhà của cô thấy thế thì giật nảy cả mình. Bà cũng không ngờ rằng một CEO lại tự mình cõng Hisu về tận nhà. Khi về đến nhà, anh vẫn luôn nghĩ đến hình bóng của Hisu. Anh trầm ngâm suy nghĩ, có lẽ đây chính là cảm giác khi yêu. Sau khi Hisu ngủ dậy, con gái của cô liền khuyên cô nên qua lại với In Ha nhiều hơn. Cô bé Han Jun tuy còn rất nhỏ cũng chưa hiểu tình yêu là gì, nhưng cô bé vẫn cảm thấy hình như In Ha thích mẹ. Không lâu sau Si Giang cũng đến nhà cô. Cô ta chất vấn Hisu đang muốn làm cái gì, có phải là muốn phá cô ta hay không? Hisu đáp lại rằng họ đích thực là có nói chuyện với nhau, nhưng họ chỉ là bạn bè bình thường mà thôi. Cô và In Ha không hề hẹn hò lén lút như cô ta nói. Si Giang nghe xong liền tức giận tóm lấy vai Hisu. Cô ta không ngừng mắng nhiếc Hisu và còn định đánh Hisu. Hisu biết nếu cô còn không phản kháng thì cô ta sẽ quá đáng hơn thế, nên cô đã đẩy Si Giang ra. Vừa hay lúc này Ji Hu lại vừa tan làm về. Si Giang nhìn thấy anh ta liền bắt đầu diễn kịch, lập tức giả vờ đáng thương giống như vừa bị ăn hiếp, thậm chí còn diễn sâu đến mức khóc ngay trước mặt họ. Ji Hu thấy thế liền đưa Si Giang ra bên ngoài. Vừa ra khỏi nhà, anh ta liền ôm hôn Si Giang thắm thiết. Ji Hu nghĩ rằng Si Giang vừa bị bắt nạt nên rất xót cô ta, nhưng nào ngờ Hisu ban nãy đã đi theo họ ra ngoài, thấy hai người họ quấn quýt lấy nhau. Lúc này Hisu mới nhận ra Si Giang là người đã phá hủy hôn nhân của cô. Hôm sau, Si Giang thong thả đi vào một cửa hàng quần áo cao cấp. Những bộ quần áo có giá vài chục triệu, cô ta lại vứt loạn xạ như vứt rác. Nhân viên bán hàng chỉ nhắc nhở cô ta nên cẩn thận hơn, mà Si Giang lại tắt thẳng vào mặt cô. Cô ta đã quên mất rằng sở dĩ cô ta có cuộc sống giàu sang phú quý như hiện tại là vì năm xưa cô ta đã cướp đi cuộc sống của người khác. Vì để tiếp tục che giấu thân phận giả mạo của mình, Si Giang đã nghĩ ra một cách vô cùng táo bạo.
đó chính là vứt bỏ tình yêu của mình để cưới một đại gia mà cô ta không yêu. Hai người cũng đã công khai tin tức sắp kết hôn với truyền thông. Điều này hiển nhiên giống như một cú tát thẳng vào mặt Ji-woo. Anh ta vì muốn được qua lại với Si-jang mà đã chọn từ bỏ con gái mình và bạn gái Hee-su. Thế mà ngay lúc này, cô ta lại dám đi cưới người khác. Ji-woo lúc này đã ngầm thề rằng anh ta nhất định phải có được Si-jang. Anh ta là một công tố viên nên đã lập tức đưa người đi đến trước mặt mẹ của Si-jang. Ji-woo nói rằng có người nặc danh tố cáo công ty bà có tình trạng giao dịch phi pháp. Ju Kyung là giám đốc công ty nên phải phối hợp điều tra. Việc làm này của anh ta không chỉ khiến cho Si-jang tức giận, mà còn khiến cho cấp trên của anh ta phẫn nộ vô cùng. Ông cảnh cáo Ji-woo phải lập tức bãi bỏ lệnh bắt giữ đối với Ju Kyung. Nếu không ông sẽ tìm cách hủy hoại anh ta. Ji-woo nghe xong lại không hề sợ hãi một chút nào, bởi vì anh ta biết rất rõ mọi thứ đang nằm trong tầm kiểm soát của anh ta. Hóa ra ngay vào tối hôm qua, Ji-woo đã nhận được một đoạn video vô cùng quý giá. Nội dung bên trong ghi rõ, tập đoàn Tri Ân Ha có tồn tại giao dịch phi pháp, còn có cảnh thái tử của tập đoàn gặp tai nạn xe. Ji-woo xem xong được đoạn video thì rất vui mừng. Tuy anh ta không biết là ai đang cố ý đối đầu với tập đoàn Tri Ân Ha, nhưng đây dù sao cũng là một cơ hội hiếm có cho Ji-woo trở mình. Sau đó Ji-woo đã cầm theo USB chứa video gây tai nạn, đi đến nhà bà nội của In-ha, đồng thời cho bà xem nội dung bên trong USB. Chủ tịch Ma xem xong thì tức giận đến mức nghiến răng nghiến lợi. Nhưng chuyện cấp bách lúc này chính là làm sao để giải quyết chuyện này. Ji-woo thấy chủ tịch Ma đang bế tắc thì liền đề xuất ra một phương án. Đó chính là đổ tội cho giám đốc tập đoàn là Ju Kyung, với một điều kiện là phải hứa gả Si-jang cho anh ta. Chủ tịch nghe xong liền đồng ý yêu cầu của Ji-woo, bởi vì với bà ta mà nói, hy sinh một người ngoài tốt hơn việc để công ty bị phá hủy. Ji-woo nghe xong thì rất mừng rỡ, nhưng anh ta lúc này vẫn chưa hề biết, thực ra Si-jang chỉ là kẻ giả mạo, hoàn toàn không phải con ruột nhà tài phiệt. Cô ta cũng chỉ là một con cờ của chủ tịch Ma mà thôi. Nhưng chuyện khiến chủ tịch Ma không ngờ tới là đứa cháu trai In-ha lại nhất quyết không chịu hủy hôn với Si-jang. Thực ra anh cũng chỉ là không nuốt nổi cục tức, không muốn cho Ji-woo chiếm phần lợi mà thôi. Chủ tịch nghe xong thì rất đau đầu, vì dù sao bà ta cũng đã đồng ý với yêu cầu của Ji-woo, mà In-ha lại là đứa cháu nội duy nhất của bà ta. Vì để phân tán sự chú ý của In-ha, chủ tịch Ma đã nói cho In-ha biết chuyện về cha của anh và đoạn video, đồng thời còn dặn dò In-ha đề phòng những người xung quanh. Sau đó In-ha đã đến phòng bệnh của cha anh, thấy người cha đang hôn mê của mình. Anh đã thề rằng phải tìm ra hung thủ ở phía sau, nhưng không ai ngờ tới, kẻ chủ mưu đứng sau mọi chuyện lại là Ju Kyung. Cô sớm đã biết Ji-woo sẽ đi đến gặp chủ tịch Ma, và cũng biết chắc bà ta sẽ đồng ý yêu cầu của anh ta. Rốt cuộc giữa họ có mối thù sâu đậm đến thế nào, mà lại khiến cho người phụ nữ dịu dàng này căm hận chủ tịch Ma đến vậy. Bên này, Hee-su lại trùng hợp đi đến công ty của mẹ ruột, ứng tuyển làm nhà thiết kế. Ngay lúc cô đi lấy bộ đồ thiết kế của mình ra, thì lại phát hiện quần cô may đã bị người ta cắt rách. Cô liền cảm thấy lần ứng tuyển này của mình đã thất bại. Ngay lúc đang bối rối, Hee-su đã nhìn thấy cái máy may đặt ở trên bàn. Ngay tức khắc, cô đã nhanh trí bắt tay vào sửa đồ. Trong vài phút gấp rút ngắn ngủi, Hee-su thế mà lại may ra được một cái váy rất cá tính. Rất nhanh đã đến lúc người mẫu trình diễn. Những giám khảo có mặt đều cảm thấy thiết kế của cô rất kỳ lạ. Giám đốc công ty là Ju Kyung đã hỏi cô về ý tưởng thiết kế. Hee-su giải thích rằng lý do cô làm ra chiếc váy quần là vì muốn mang đến cho khách hàng cảm giác gần gũi với thiên nhiên. Các giám khảo nghe xong ai nấy đều rất hài lòng. Nhưng điều này cũng khiến Si-jang ghen ghét. Cô ta còn lườm Hee-su ra mặt. In-ha thấy thế liền vội vã kéo Si-jang ra. Si-jang sau khi bị In-ha kéo ra, lại càng tức giận hơn. Cô ta không hiểu nổi tác phẩm như vậy sao lại được khen. In-ha kêu cô ta hãy mau im miệng, anh đã biết hết những chuyện cô ta làm. Hóa ra tối hôm trước, In-ha trong lúc đi dạo xung quanh công ty, đã vô tình nhìn thấy Si-jang đang lấy kéo phá hoại thiết kế của Hee-su. Thế nên In-ha hỏi cô ta, tại sao lại căm ghét một cô gái đáng thương như Hee-su đến thế? Cùng lớn lên trong cô nhi viện, thì có thể có thù hận gì? Hơn nữa Si-jang bây giờ đã là con gái nhà tài phiệt, thì cũng chẳng cần tranh đoạt với Hee-su làm gì. Si-jang nghe xong liền càng tức giận hơn. Cô ta còn nói bản thân đáng thương hơn Hee-su nhiều. Chẳng ai có thể hiểu được nỗi khổ mà cô ta đã chịu đựng. In-ha nghe xong, liền cảnh cáo cô ta sau này phải an phận hơn. Đừng vì tiền mà từ bỏ sự lương thiện vốn có. Si-jang vốn dĩ đã không muốn cưới anh, giờ nghe xong lại càng tức giận hơn. Bởi vì cô ta không hề muốn kết hôn với người lạnh lùng như anh. Ngay sau đó cô ta đã đến gặp Ji-woo để tâm sự. Nào ngờ Ji-woo lại nói cho cô ta biết một tin rất sốc. Anh ta có thể là cháu trai của chủ tịch An, và anh ta đang chuẩn bị làm xét nghiệm ADN. Si-jang nghe xong thì rất vui mừng. Cô ta không thể ngờ rằng người đàn ông cô ta yêu lại là người kế thừa của tập đoàn. Sau khi mẹ của Si-jang biết tin này, liền chủ động đến gặp Ji-woo. Bà còn cổ vũ anh ta phải cố hết sức để giành quyền quản lý tập đoàn Tri Ân Ha, còn hứa sẽ phò tá anh ta trở thành người thừa kế. Ji-woo nói với Ju Kyung rằng đây mới chỉ là suy đoán của anh ta. Quả nhiên kết quả xét nghiệm đã cho biết anh ta không hề có máu mủ gì với chủ tịch Ma. Vì để hoàn thành được kế hoạch trả thù, Ju Kyung đã làm giả kết quả báo cáo.
Sau khi chủ tịch ma nhận được bản xét nghiệm giả thì vô cùng vui mừng. Dù sao thì có thêm một đứa cháu công tố viên cũng rất tốt. Lúc này bà ta không hề biết mọi chuyện đều là do Du Kyung làm ra. Rốt cuộc giữa họ có mối thù sâu đậm đến mức nào mà Du Kyung lại muốn hại chủ tịch ma như vậy. Hôm sau con gái Hisu đột nhiên gặp tai nạn giao thông. Hisu thấy thế, vội vàng đưa con gái đến bệnh viện. Khi cuộc phẫu thuật được tiến hành một nửa, bác sĩ liền nói cô bé mất máu quá nhiều và đang cần hiến máu. Nếu không thì sẽ nguy hiểm tới tính mạng. Hisu nghe xong liền vội gọi điện cho Ji-ho. Nhưng cô gọi cả nửa ngày cũng không ai bắt máy. Ngay lúc Hisu đang rất tuyệt vọng, Ji-hu cuối cùng mới chịu đi đến. Hisu còn tưởng Ji-hu sẽ không do dự gì mà lập tức đi hiến máu. Nào ngờ, Ji-hu lại đưa ra một yêu cầu vô cùng quá đáng. Anh ta nói rằng mình có thể hiến máu, nhưng sau khi làm phẫu thuật xong, cô phải cho anh ta đưa con đi. Hisu nghe xong liền vô cùng đau khổ. Người cô từng yêu nhất thế mà lại xem con gái mình như một quân cờ. Lúc này, cô dường như là người mẹ bất lực nhất trên thế giới. Nhưng giờ con gái cô đang hấp hối, nên Hisu chỉ có thể đồng ý với Ji-hu. Lý do Ji-hu nhất quyết muốn đưa con gái đi là bởi vì không lâu trước đó, chủ tịch ma đã đưa ra một yêu cầu rất quá đáng. Nếu anh ta muốn bước vào giới nhà tài phiệt thì bắt buộc phải đưa con gái đi theo. Hơn nữa bà ta còn hứa nếu anh ta có thể đưa con gái về sống thì bà ta sẽ cho anh ta cưới Si-răng. Tuy làm như thế sẽ khiến mẹ con Hisu chia ly, nhưng dù sao ước mơ của anh ta cũng là cưới được con gái nhà tài phiệt. Sau khi phẫu thuật xong, Hisu liền nắm chặt lấy tay con gái. Lúc này cô thật sự rất hận bản thân vì đã không bảo vệ được con gái. Nếu không phải Ji-hu có thể cứu mạng con gái thì cô sẽ không bao giờ để anh ta mang con đi. Hisu lúc này vẫn chưa biết lý do Ji-hu muốn đưa con đi lại chỉ là vì tham vọng của anh ta. Trước khi con gái đi, cô con gái nói với Hisu rằng mình chỉ đến căn nhà đó ở vài ngày. Rất nhanh sau đó cô bé sẽ về với mẹ. Hisu nghe xong liền rơi lệ, bởi vì cô biết có lẽ con gái sẽ không bao giờ về nữa. Sau đó Ji-hu liền đưa con gái đến gặp chủ tịch ma. Chủ tịch ma rất vui mừng khi có được một đứa cháu gái đáng yêu lễ phép. Chủ tịch ma còn tỉ mỉ chuẩn bị cho cô bé một căn phòng công chúa vô cùng đắt đỏ. Nhưng bà ta sẽ không bao giờ ngờ tới Ji-hu không phải là cháu ruột của bà ta. Sáng ngày hôm sau, chủ tịch ma đã thông báo cho người thân họ hàng về tin tức tốt này. Bà còn căn dặn mọi người không được ức hiếp cô bé. Nhưng việc cô bé rời đi đã khiến cho người nhà cô bé rất buồn bã. Sau khi mẹ nuôi của Hisu biết được tin này, liền đến tìm gặp chủ tịch ma. Vừa gặp được bà ta, mẹ nuôi Hisu đã quỳ xuống đất. Bà tha thiết nói rằng Hisu đang rất đau khổ vì sự rời đi của con gái, còn cầu xin chủ tịch ma hãy trả lại con gái cho Hisu một cách rất đáng thương. Mà bà già ác độc này nghe xong, vẫn lạnh lùng từ chối mẹ nuôi Hisu, còn cảnh cáo bà nếu còn làm loạn ở đây thêm nữa thì chủ tịch ma sẽ khiến cho Hisu biến mất. Mẹ nuôi Hisu nghe xong liền tức giận, nằng nặc đòi bà ta trả cháu. Trong lúc giằng co, chủ tịch ma đã vô tình đẩy mẹ nuôi của Hisu xuống cầu thang. Thấy bà nằm bất tỉnh trên mặt đất, chủ tịch ma liền sợ hãi đứng nguyên tại chỗ. Bà ta rất rối bời không biết làm gì để giải quyết chuyện này. Nhưng bà ta không ngờ rằng cả quá trình bà ta đẩy mẹ nuôi Hisu xuống đã bị Si-răng đứng từ xa quay lại hết. Si-răng mưu mô đã từng hứa với chủ tịch ma rằng chỉ cần bà cho cô ta gả vào nhà tài phiệt thì cô ta sẽ luôn luôn nghe lời và làm việc cho bà. Nhưng loại phụ nữ thâm độc như cô ta làm sao có thể can tâm bị người khác sai khiến. Si-răng đã có được chứng cứ hại người của chủ tịch ma, nhưng cô ta lại hứa sẽ xem như chưa nhìn thấy gì, với một điều kiện là bà phải trao cho cô ta 90% cổ phần của tập đoàn Tri Ân Ha. Chủ tịch ma nghe xong thì rất tức giận. Bà ta không thể ngờ rằng cô bé yếu ớt mà bà đã nâng đỡ năm xưa lại mưu mô đến vậy. Sau khi bà ta rời đi, Si-răng liền lập tức kêu Ji-hu đi đến hiện trường. Ji-hu thấy mẹ nuôi của Hisu đang hôn mê, liền lập tức muốn đưa bà đến bệnh viện. Nhưng Si-răng lại một mực ngăn cản anh lại, còn nói nhất định không thể đưa bà đi bệnh viện. Ngay sau đó cô ta đã vội vã mở điện thoại ra, sau đó cho Ji-hu xem video chủ tịch ma đẩy mẹ Hisu xuống bậc thang. Cô ta nghiêm túc nói với anh rằng video này là thứ rất quan trọng, có thể giúp họ uy hiếp chủ tịch ma. Nếu như thuận lợi thì họ không những có thể cưới nhau mà còn có thể lấy được 90% cổ phần công ty. Ngay lúc Ji-hu đang phân vân, mẹ nuôi của Hisu đã tỉnh lại. Vừa hay lúc này bà đã nghe được tất cả. Hóa ra tất cả mọi chuyện đều là do Si-răng gây ra. Si-răng còn tưởng bà đã bị chủ tịch ma hại chết. Nào ngờ bà không những không chết mà còn biết hết bí mật của bọn họ, khiến cho Si-răng tức tối đẩy bà ra. Nhưng cái đẩy nhẹ này của cô ta đã khiến cho mẹ nuôi của Hisu hoàn toàn dứt đi hơi thở. Ji-hu vì muốn giúp Si-răng che giấu tội trạng nên đã chở thi thể ra bờ sông ngay trong đêm. Sau đó còn gọi điện cho chủ tịch ma. Ji-hu còn nói anh ta đã giết chết mẹ nuôi Hisu. Chủ tịch ma nghe xong thì rất lo lắng, bởi vì bà ta chỉ đẩy nhẹ người ta một cái mà thôi. Tại sao giờ lại thành Ji-hu giết người? Bà ta sợ hãi hỏi Ji-hu rằng còn có ai biết chuyện này hay không, để giành được trái tim của Si-răng. Ji-hu đã nói dối rằng chính anh ta là người giết bà ấy. Chủ tịch ma nghe xong liền bảo Ji-hu mau chóng rời đi. Chờ đến khi Hisu phát hiện ra mẹ nuôi thì mọi chuyện đã quá muộn.
Nhưng lúc này cô vẫn chưa biết, Si Răng đã giết chết mẹ nuôi của mình. Lúc này Si Răng nghĩ tới nghĩ lui, bèn quyết định sẽ sát cánh với Ji-Hu. Thế nên ngay ngày hôm sau cô ta đã đến gặp Chủ tịch Ma. Cô ta nói rằng giờ cô ta không muốn cưới In-ha nữa, mà chỉ muốn làm vợ của Ji-Hu. Thấy Chủ tịch Ma không đồng ý, Si Răng liền lấy video chứng cứ ra uy hiếp. Chủ tịch Ma thấy cô ta huênh hoang đến vậy, đột nhiên bà liền cảm thấy số phận đau khổ của bà ta đã sắp đến rồi. Thấy mẹ Du Kyung nằm trên giường bệnh, nhưng Si Răng lại không hề thấy buồn bã. Ngay lúc biết muốn cứu mẹ thì phải hiến thận, lòng Si Răng liền rất nôn nao. Sau đó cô ta liền hỏi đi hỏi lại bác sĩ, có phải chỉ có con gái ruột hiến thận thì mới cứu được mẹ hay không? Bác sĩ liền nói nếu muốn cứu sống người mẹ thì tốt nhất là nên được con ruột hiến thận. Dù sao thì mẹ và con cũng là máu mủ ruột thịt của nhau. Sau khi Si Răng nghe xong thì rất bồn chồn, bởi vì cô ta không phải con gái ruột của mẹ. Cô ta thầm nghĩ, nếu như cô ta không hiến thận thì có lẽ mẹ Du Kyung sẽ nghi ngờ mình. Sau khi Si Răng rời đi, Hisu đã chạy một mạch đến bệnh viện và nói với bác sĩ, cô muốn xét nghiệm để xem thận của cô có tương thích với Du Kyung hay không. Lúc Hisu đang nói chuyện, trợ lý của Si Răng đã vô tình nghe được lời cô nói. Sau đó trợ lý liền lập tức gọi điện báo tin cho Si Răng. Sau khi nghe tin, cô ta liền đột nhiên nhớ lại việc từng phát hiện Hisu là con gái của Du Kyung. Cô ta tự hứa với bản thân mình rằng chắc chắn sẽ không cho mẹ con họ nhận lại nhau. Nhưng không ngờ rằng Si Răng mưu mô đã tự tạo ra một tai nạn giao thông ngoài ý muốn. Thấy chiếc xe máy đang dần chạy đến, Si Răng vẫn quyết định đi đến chắn trước xe. Đến khi Du Kyung chạy tới bệnh viện, Si Răng liền khóc lóc nói rằng mình rất muốn hiến thận, nhưng bây giờ cô ta vừa bị tai nạn nên không có cách nào hiến thận cho bà. Du Kyung nghe xong liền quyết định sẽ không dùng tạng của Si Răng nữa. Nhưng bà không hề hay biết Si Răng là người tạo ra vụ tai nạn. Hơn nữa cô ta còn không phải con ruột của bà. Sau đó phía bệnh viện đã liên hệ với Du Kyung. Bác sĩ nói rằng đã tìm thấy người có thận tương thích với bà. Du Kyung vô cùng kinh ngạc khi nghe tin này. Bà không tài nào hiểu được tại sao Hisu lại chịu hiến thận cho mình. Sau đó Du Kyung đã nói tin này cho Chủ tịch Ma biết. Khi biết tin người hiến tạng là Hisu, Chủ tịch Ma vô cùng kinh ngạc, bởi vì 20 năm trước, chính bà ta là người đã tráo đổi thân phận của Hisu. Du Kyung còn nói, vì muốn cảm ơn lòng tốt của người hiến tạng, nên cô muốn nhận Hisu làm con nuôi. Còn Si Răng lúc này vẫn đang nằm viện và chưa biết gì. Si Răng an ủi Ji-Hu rằng cô ta không hề bị thương nặng, còn nói cho anh biết sự thật về vụ tai nạn. Cô ta còn cho biết cô ta đã mang thai. Chỉ cần bọn họ có thể thuận lợi sinh đứa con này ra, thì họ sẽ có thể có được khối tài sản kếch xù của Chủ tịch Ma. Si Răng vui mừng vì đã mang thai rồi. Sau khi Du Kyung đến thăm Si Răng liền báo tin vui với bà, còn nói mong bà hãy hiểu cho cô ta, vì mang thai không hiến thận được. Du Kyung nghe xong liền vội vã ôm lấy cô ta, vì muốn che giấu thân phận giả mạo của mình. Si Răng đã đến gặp cha và nói cho ông biết việc cô ta đã có thai. Vì đứa bé trong bụng nên cô ta không thể hiến thận cho mẹ. Người cha nghe xong liền lập tức quỳ trước mặt cô ta. Vừa hay lúc này Du Kyung cũng đi đến. Thấy dáng vẻ tự trách của Si Răng, bà liền cảnh cáo chồng không được nhắc đến chuyện ghép thận nữa. Sau đó bà còn an ủi Si Răng không có gì quan trọng hơn cái thai trong bụng. Thế nên chồng của Du Kyung đã đến gặp Hisu, còn cầu xin Hisu hiến thận cho vợ ông. Hisu nghe xong liền lập tức đồng ý, nhưng cô có một điều kiện là ông phải giúp cô giành quyền nuôi dưỡng con gái. Chỉ cần cô giành lại được quyền nuôi con thì cô sẽ hiến thận cho Du Kyung ngay. Hisu vô tình phát hiện ra hình như In-ha đã không còn hô hấp nữa. Cô lo lắng lập tức lấy điện thoại lên định gọi cấp cứu, nhưng Si Răng lại đi đến ngăn cản cô lại. Si Răng nói rằng In-ha đã chết rồi, giờ có cấp cứu cũng không có tác dụng. Hisu nghe xong thì vô cùng phẫn nộ. Cô không ngờ rằng Si Răng lại ác độc đến mức này. Ngay lúc Hisu đi đến kiểm tra tình hình của In-ha, thì cô đã vô tình nhìn thấy sợi dây chuyền mà mình luôn đeo lúc nhỏ. Hisu kinh ngạc trợn tròn mắt, bởi vì sợi dây chuyền này chính là tín vật giữa cô và mẹ ruột. Si Răng thấy thế liền cướp lại dây chuyền, còn nói rằng sợi dây chuyền là của cô ta. Thấy Si Răng rất bối rối, Hisu liền biết nhất định cô ta đang che giấu chuyện gì đó. Nhưng Si Răng ác độc lại nói với Hisu rằng cô ta trộm dây chuyền của cô chính là vì muốn cướp mẹ của cô. Hisu tức giận chất vấn cô ta, rốt cuộc mẹ ruột của cô là ai? Ngay lúc hai người đang tranh cãi, Du Kyung đã vừa hay đi vào ngăn cản họ lại. Si Răng thấy mẹ đến liền bắt đầu diễn kịch, vội vã trưng ra dáng vẻ vô tội yếu đuối. Du Kyung vô cùng tức giận, còn mắng Hisu xối xả. Ngay sau đó, Du Kyung nhìn thấy In-ha đang bất tỉnh dưới đất. Bà vội vã cầm điện thoại gọi cấp cứu. Sau khi cúp máy, Du Kyung liền hỏi Hisu có phải là người đã giết hại In-ha hay không. Hisu nghe thế uất ức đến mức không nói nên lời. Giờ đây cô không biết nên đối diện với bà như thế nào. Ngay lúc này, bà nội của In-ha là Chủ tịch Ma đã vừa hay đi vào. Thấy In-ha đang nằm hôn mê dưới đất, bà ta lập tức phẫn nộ tóm lấy vạt áo của Hisu, còn mắng chửi Hisu không ngừng. Bà ta còn muốn tống cô vào tù ngay lập tức. Nhưng Chủ tịch Ma không hề biết rằng cháu trai In-ha của bà là bị Si Răng đẩy xuống đất. Thậm chí cô ta còn định giết chết anh ngay tại chỗ.
Nhưng ngay vào lúc đó, Hisu đã kịp thời đi vào. Nào ngờ Si-jang lại đổ tội luôn cho cô. Không biết cô gái Hisu đáng thương này sẽ làm gì tiếp theo. Sau khi bọn họ đưa In-ha vào bệnh viện, Du Kyung liền ý thức được tính nghiêm trọng của chuyện này. Vì để bảo vệ con gái Si-jang, bà quyết định hy sinh Hisu, dù cô là người đã hiến tạng cho mình. Cứ thế Hisu đã bị gia tộc quyền lực đẩy vào chốn ngục tù. Trước lúc thi hành án, Hisu đã hẹn gặp Du Kyung. Cô nói rằng mình sẽ chấp nhận phán quyết của tòa. Nhưng cô có một chuyện muốn nhắc nhở Du Kyung. Đó là Si-jang có thể không phải là con ruột của bà. Bởi vì Si-jang đã trộm sợi dây chuyền mà mẹ đã từng tặng cô. Sau đó Hisu liền lấy tóc của mình ra. Cô cầu xin Du Kyung hãy cầm nó đi xét nghiệm ADN. Du Kyung lập tức cứng đơ người khi thấy Hisu làm vậy. Bà có cảm giác hình như Hisu mới là con ruột của bà. Sau khi trở về nhà, Du Kyung lấy sợi dây chuyền mà mình từng tặng cho con gái ra và trầm ngâm rất lâu. Đột nhiên lúc này Si-jang đã đi đến và lấy sợi dây đi. Si-jang hỏi bà rằng rõ ràng Hisu đã trộm sợi dây chuyền đi, tại sao giờ bà lại có nó? Sau khi Du Kyung nghe xong thì thấy rất khó hiểu. Si-jang bèn nói tiếp rằng Hisu là người mưu mô, luôn muốn tìm mọi cách để thay thế được vị trí của cô ta. Thấy mẹ vẫn đang nghi ngờ mình, Si-jang liền trở nên tức tối. Cô ta biết chắc chắn Hisu đã nói chuyện gì đó với bà. Thế là cô ta liền kêu bà phải lập tức đi làm xét nghiệm, nếu không cô ta sẽ bị bà nghi ngờ cả đời. Sau khi Si-jang rời đi, bà vô cùng đắn đo. Bà cảm thấy nếu làm vậy sẽ rất có lỗi với Si-jang, vì dù gì thì bà cũng đã chung sống với cô ta 20 năm trời. Khi Du Kyung đi đến trung tâm xét nghiệm ADN để kiểm tra, trợ lý của Si-jang đã gọi báo cho cô ta biết chuyện này. Si-jang vì không muốn bị vạch trần thân phận, nên cô ta đã đi thẳng đến nhà của chủ tịch Ma nhờ giúp đỡ. Si-jang còn giả vờ đáng thương, hứa rằng chỉ cần bà ta giúp cô ta, thì cả đời này cô ta sẽ nghe bà sai bảo. Thế là chủ tịch Ma liền kêu cấp dưới âm thầm đi thay đổi kết quả khám nghiệm. Du Kyung không biết gì, còn tưởng rằng mình đã có được bản báo cáo thật. Nhưng thực chất, bản báo cáo xét nghiệm đã bị sửa đổi từ trước. Thấy trên giấy viết bà và Hisu không có quan hệ máu mủ, bà liền cho rằng Hisu vẫn luôn lợi dụng bà. Sau chuyện này, Si-jang đã được Du Kyung yêu thương nhiều hơn. Si-jang cũng vô cùng tự hào khi biết vị trí con gái tài phiệt không bị đoạt mất. Vì muốn Hisu không đeo bám mình nữa, Si-jang đã nhờ chủ tịch Ma đến tù thăm Hisu. Chủ tịch Ma nói với cô rằng Du Kyung đã biết cô là con gái ruột của bà. Nhưng 20 năm trước vì để cưới được tài phiệt mà Du Kyung đã lựa chọn bỏ rơi cô. Hisu nghe xong thì vô cùng buồn bã. Cô lúc này liền nghĩ rằng Du Kyung thực sự không xứng đáng làm mẹ cô. Cô không hiểu tại sao bà lại bỏ rơi mình. Nhưng Hisu lúc này vẫn chưa hay biết mọi chuyện đều là do Si-jang gây ra. Cũng không biết khi nào Si-jang mới gặp báo ứng. Cô lọ lem đáng thương này đột nhiên nhận ra mình là con gái của nhà tài phiệt. Sau khi nhận được kết quả xét nghiệm ADN, cô còn mừng rỡ cho rằng rất nhanh thôi mẹ sẽ đến nhận lại mình. Nhưng nào ngờ thứ cô nhận lại chỉ có một gáo nước lạnh. Lúc này cô không hề hay biết mẹ cô vì để tìm được sự thật mà phải khổ cực đến như thế nào. Thậm chí Du Kyung còn tự mình đi nhận kết quả xét nghiệm, nhưng thứ bà nhận lại là dòng chữ thông báo bà với Hisu không phải mẹ con ruột. Du Kyung lương thiện đột nhiên thấy rất thất vọng, rất hụt hẫng. Tuy Hisu không phải con ruột của bà, nhưng dù gì bà cũng đã hại cô vào tù. Du Kyung lúc này vẫn chưa biết, thực ra bản báo cáo xét nghiệm đã bị sửa đổi. Một ngày trước khi Hisu lãnh án, Du Kyung đã chủ động đến gặp Hisu. Hisu còn tưởng bà đến là để nhận lại mẹ con với cô, nhưng nào ngờ bà lại lấy ra bản báo cáo xét nghiệm ADN. Thấy bản báo cáo viết bà với cô không phải ruột thịt, Hisu liền cho rằng bà vì không muốn nhận lại cô nên mới làm giả báo cáo. Bởi vì trước đó cô đã tự đi xét nghiệm trước, cô rõ ràng chính là con gái ruột của bà. Du Kyung nói rằng bà sẽ chăm sóc tốt cho con gái của cô, và còn hứa rằng sau khi cô ra tù, bà sẽ cho cô một khoản tiền đền bù rất lớn. Hisu nghe thấy lời bà nói liền vô cùng tức giận. Cô lập tức cảnh cáo Du Kyung, sau này đừng đến quấy rầy cô. Tuy cuộc đời của cô rất bi thảm, nhưng cô không cần sự quan tâm giả tạo của người mẹ ác độc như bà. Cứ thế, Hisu chỉ có thể một mình ngồi tù oan. Khi đang xem tin tức trên báo, cô còn thấy tin Si-jang sắp cưới Ji-hu. Cô lúc này không thể hiểu nổi, tại sao cuộc đời của cô lại trớ trêu đến vậy. Nhưng có một tin tốt, đó là In-ha đã tỉnh lại sau khi hôn mê trong vài tháng liền. Bác sĩ lại nói rằng, tuy In-ha đã tỉnh lại nhưng do di chứng vì chấn thương đầu mà anh đã tạm thời bị mất ký ức của một khoảng thời gian. Nhìn thấy những người thân đứng cạnh, In-ha lại không thấy vui mừng chút nào, bởi vì trong lòng anh chỉ luôn nhung nhớ một người là Hisu. Sau khi sức khỏe hồi phục và được xuất viện, In-ha đã chủ động đến gặp Ji-hu để hỏi lý do tại sao anh lại nằm hôn mê trong bệnh viện. Ji-hu liền nói Hisu đã đẩy anh ngã chấn thương. Nếu như Si-jang không cứu anh kịp thời, thì có lẽ anh đã không còn sống nữa. Sau khi biết được chuyện này, In-ha liền tin rằng Hisu là người đã hại mình. Thế là anh liền lập tức đến gặp Hisu. In-ha nói với cô rằng tuy anh đã tỉnh lại, nhưng anh đã mất đi một phần ký ức. In-ha chất vấn Hisu tại sao lại hại anh, khiến anh nằm hôn mê trong bệnh viện mấy tháng trời. Rốt cuộc là anh đã làm gì mà cô lại hận anh đến mức muốn giết anh? Hisu nghe xong liền thấy rất khó hiểu.
rõ ràng lúc đó chính cô là người cứu anh. Tại sao giờ Inha lại nghĩ cô là hung thủ? Vì để có thể nhanh chóng ra tù gặp được con gái, nên trong thời gian ở tù, cô luôn là người cải tạo tốt nhất. Khi rảnh rỗi, Hisu còn viết thư gửi con gái. Sau khi con gái cô nhận được thư thì rất vui mừng. Tuy cô bé không hiểu về chuyện người lớn, nhưng cô bé biết rõ, bây giờ Inha là người duy nhất có thể đưa cô bé đi gặp mẹ. Cô bé cũng hiểu rõ, chú Inha đẹp trai chắc chắn là vẫn còn thích mẹ mình. Cũng may mà Inha đã thật sự đưa cô bé đến thăm Hisu. Vừa gặp nhau, cô bé liền bắt đầu khóc thảm thiết. Cô bé vừa khóc vừa hỏi mẹ, khi nào mẹ có thể ra tù đón cô bé về. Hai mẹ con đưa ngón tay cái ra. Cô bé dặn dò Hisu phải sống cho thật tốt. Sau khi Hisu nghe xong liền gật đầu. Tuy Hisu không biết là ai đã đẩy mình vào tù, nhưng cô đã thề rằng nhất định sẽ cố gắng cải tạo để sớm được ra tù. Thấy đôi mẹ con đáng thương, lòng Inha cảm thấy vô cùng thương xót. Sau khi đi ra khỏi tù, Inha an ủi cô bé đừng sợ hãi, vì anh sẽ nhanh chóng tìm cho ra hung thủ thực sự đã hại anh và Hisu. Rất nhanh sau đó anh đã tìm được video ghi lại cảnh anh bị đẩy trong bệnh viện. Trong video đã thấy rõ ràng Si-jang mới chính là hung thủ, mà Ji-hu sau khi thấy anh bất tỉnh cũng ngoảnh mặt làm ngơ. Inha thấy thế thì vô cùng tức giận mà đến tìm Ji-hu. Inha chất vấn Ji-hu, tại sao lại không gọi cấp cứu? Tại sao lại muốn đẩy anh vào chỗ chết? Ji-hu liền nói rằng, anh ta muốn trở thành người kế thừa của tập đoàn Tri Ân Ha, nên anh ta sẽ không bao giờ để vợ sắp cưới trở thành tội phạm. Ji-hu còn nói, bà nội đang rất tin tưởng anh ta. Anh ta huênh hoang cảnh cáo Inha, sau này phải nhìn sắc mặt anh ta mà sống. Sau đó Inha liền đến gặp Chủ tịch Ma và kể cho bà hết mọi chuyện. Nào ngờ vừa nghe xong, Chủ tịch Ma lại vô cùng dửng dưng, bởi vì bà không muốn giao công ty lại cho một đứa cháu từng bị chấn thương. Inha nói rằng anh nhất định sẽ tìm ra kẻ đã hãm hại Hisu. Khi biết Hisu đã bị đổ oan, anh lập tức đến nhà tù thăm cô. Inha nói Hisu đừng lo lắng, vì anh không những đã hồi phục ký ức, mà còn có được chứng cứ Si-jang đẩy ngã anh. Nếu như mọi chuyện suôn sẻ, thì rất nhanh thôi, anh sẽ tống hết đám người xấu vào tù. Thấy Inha đối xử tốt với mình như vậy, Hisu biết ngày cô được thả tự do sẽ đến nhanh thôi. Khi về đến nhà, Inha đã nói với tất cả mọi người rằng anh đang giữ chứng cứ phạm tội quan trọng. Nếu như họ không thả tự do cho Hisu, thì anh sẽ công bố video lúc anh bị đẩy cho báo chí biết. Si-jang vô cùng lo lắng sau khi nghe lời anh nói, bởi vì hung thủ trong video chính là cô ta. Cô ta sợ hãi nhờ Ji-hu đến nói chuyện với Inha, để dò la xem Inha rốt cuộc là đang muốn gì. Nào ngờ hai người vừa gặp nhau, thì thái độ của Inha vẫn rất cứng rắn. Anh một mực muốn giúp Hisu ra tù. Anh cũng chắc chắn sẽ tìm ra kẻ đã hại Hisu vào tù. Nói xong Inha liền quay người rời đi. Điều này khiến cho Ji-hu rất tức tối. Sau khi về nhà, Ji-hu liền thuật lại tất cả những lời Inha nói cho Si-jang nghe. Anh còn kêu cô ta hãy vào tù uy hiếp Hisu. Si-jang còn tưởng rằng Hisu sẽ nghe lời. Nào ngờ vừa gặp mặt, thì thái độ của cô lại giống hệt với Inha. Cô nói rằng mình sớm đã không còn là cô bé yếu đuối năm xưa nữa. Cô còn nhắc nhở Si-jang hãy mau chóng đi tự thú. Nhưng Si-jang xảo quyệt, làm sao lại có thể nghe lời Hisu. Cô ta tức tối nói rằng Hisu hãy cẩn thận, nói không chừng cô sẽ chết trong tù lúc nào không hay. Không lâu sau đó, Inha cũng đến thăm Hisu. Inha nói rằng anh đã điều tra được người hại cô vào tù chính là Ju Kyung. Hisu nghe xong, cũng không muốn giấu giếm thân phận của mình với anh nữa. Cô nói, Si-jang thực ra chính là đứa con gái giả mạo, vì cô mới chính là con gái ruột của Ju Kyung. Inha nghe xong liền không thể hiểu nổi, tại sao mẹ ruột lại một mực muốn dồn con gái ruột vào đường cùng. Thế là anh liền kêu Hisu đưa một ít tóc cho anh sẽ bí mật đi xét nghiệm ADN. Sau khi đi tù nhiều tháng liền, cuối cùng Hisu cũng đã được thả. Khi Si-jang biết được tin này, cô ta liền lo lắng đi thẳng đến tù gặp Hisu. Cô ta biết chắc sau khi ra tù Hisu sẽ nhận lại mẹ con với Ju Kyung. Thế là cô ta liền nhắc nhở Hisu, sau này ra đường phải cẩn thận, nếu không sẽ rất dễ chết một cách bí ẩn. Đối diện với người phụ nữ độc địa này, Hisu vẫn vô cùng bình tĩnh. Cô tin rằng chỉ cần cô ra khỏi tù thì cô nhất định sẽ nhận lại mẹ ruột. Cô cũng sẽ tống kẻ đã hại cô vào tù mọt gông. Lúc này Hisu vẫn chưa biết mình đã sắp gặp nguy hiểm. Khi Hisu vừa ra khỏi tù, Si-jang đang ngồi trên xe, lúc này rất muốn tông chết Hisu. Nhưng ngay lúc sắp tông trúng Hisu, Si-jang đã do dự. Không phải vì cô ta muốn tha cho Hisu, mà là vì trong bụng cô còn đang có một đứa bé. Cứ thế, Hisu đã vui vẻ ngồi lên chiếc xe taxi và rời đi. Nếu như không có gì bất trắc xảy ra, thì rất nhanh thôi mọi chuyện sẽ đều sáng tỏ. Nhưng ngay lúc xe đang đi trên đường, thì một chiếc xe tải đã đâm vào xe taxi. Lúc này Ji-hu đứng từ xa quan sát thì vô cùng hài lòng khi thấy cảnh này. Anh ta là chồng của Si-jang nên phải bảo vệ cô ta bằng mọi giá. Nhưng ai lại ngờ được Ji-hu lại là bạn trai cũ của Hisu. Si-jang ở gần đó nhìn thấy việc làm của Ji-hu thì rất kinh ngạc. Cô ta không ngờ rằng Ji-hu lại ác độc hơn cả mình. Ngay lúc Hisu đang thoi thóp, Chủ tịch Ma đã kêu trợ lý đi đến chỗ của Hisu, giả vờ làm Ju Kyung để cảnh cáo Hisu hãy bỏ cuộc.
Sau khi Hisu nghe xong thì liền nhắm mắt. Tới giờ cô vẫn không hiểu nổi tại sao mẹ ruột lại nhẫn tâm đến vậy. Du Kyung lúc này vẫn đang nhung nhớ Hisu, nhưng khi bà nhấc máy gọi Hisu thì lại không có ai bắt máy. Bà không hề biết thực ra lúc này Hisu đang thoi thóp trên đường. Tuy nhiên một chuyện kỳ lạ đã xảy ra. Ngay lúc Ji-woo đi đến kiểm tra hiện trường, anh ta đã phát hiện Hisu đã mất tích một cách bí ẩn. Ji-woo vội vã về nhà nói chuyện này cho chủ tịch Ma biết. Anh ta còn kêu bà hãy tuyên bố với mọi người rằng Hisu đã chết. Sau đó, Ji-woo đã đưa Si-jang đến gặp con gái của anh ta và Hisu. Si-jang nói với cô bé rằng Hisu đã chết. Cô bé nghe xong liền sợ hãi khóc toáng lên. Cô bé nhỏ tuổi, không có cách nào chấp nhận được việc mẹ đã chết. Sau đó cô bé liền buồn bã trốn khỏi nơi này. Đến khi Ji-woo tìm được cô bé, thì cô bé đã ngủ thiếp đi do quá mệt. Ji-woo cầm bức ảnh chụp chung của Hisu và con gái. Anh ta nghĩ thầm, dù cho không tìm được Hisu, thì cũng sẽ chăm sóc tốt cho con gái. Si-jang cảm thấy Ji-woo còn không quên được tình cũ, nên cô ta vẫn rất đố kỵ Hisu. Sau đó cô ta còn hét lớn hỏi Ji-ho, có phải còn muốn đi tìm Hisu? Có phải là còn muốn nuôi dưỡng đứa trẻ mồ côi mẹ đó? Ji-woo tức giận nói, Hisu còn đang không biết sống chết, và bảo cô không được phép quấy rầy cô bé. Si-jang nghe xong liền vô cùng tức giận. Ngay sau đó chuyện ngoài ý muốn liền xảy ra. Si-jang do quá kích động nên đã ảnh hưởng đến thai nhi. Đến khi Ji-woo đưa Si-jang đến bệnh viện thì đã quá muộn. Cô ta cuối cùng vẫn bị sảy thai. Si-jang sau khi nghe được tin này liền đổ hết mọi tội lỗi lên đầu Hisu. Cô ta thề rằng chỉ cần Hisu còn sống thì cô ta sẽ không bỏ qua cho cô. Sau khi Du Kyung biết tin Hisu qua đời, bà liền hối hận đi đến ngôi nhà cũ mà Hisu từng sống. Du Kyung vô cùng buồn bã khi nhìn thấy hình của Hisu. Tuy Hisu không phải con gái bà, nhưng không hiểu sao bà vẫn thấy rất buồn. Mới chớp mắt 3 năm đã trôi qua, Du Kyung cũng dần phấn chấn hơn. Không những nhan sắc thăng hạng, mà sự nghiệp của bà còn như diều gặp gió. Dưới sự lãnh đạo tài tình của bà, công ty đã có doanh thu tăng đột biến, đến mức chủ tịch Ma còn định giao lại công ty cho bà. Chủ tịch Ma đột nhiên thông báo, cháu nội của bà là In-ha đã về nước, khiến cho Du Kyung vô cùng lo lắng, sợ anh sẽ cướp đi quyền lực của mình. In-ha sau khi quay về, còn giới thiệu vợ sắp cưới của mình cho tất cả mọi người biết. Nhưng chuyện khiến tất cả mọi người không thể ngờ là người phụ nữ In-ha đưa về lại chính là Hisu, đã mất tích vào 3 năm trước. Người nhà anh sau khi nhìn thấy cô thì rất bất ngờ. Rõ ràng là Hisu đã chết nhiều năm, tại sao giờ lại sống sờ sờ được? Sau đó, chủ tịch Ma lập tức gọi In-ha ra nói chuyện, còn tức giận hỏi anh, tại sao lại đột nhiên muốn cưới Hisu? In-ha vẫn bình tĩnh đáp lại rằng, anh đã tình cờ gặp lại Hisu ở nước ngoài, chứ không hề có âm mưu gì khác. Lúc này, người đang đứng ngồi không yên còn có Du Kyung. Bà cho rằng lần này Hisu quay về, chắc chắn sẽ gây ra sóng gió. Nếu như không đoán sai, thì có lẽ cô sẽ trở thành đối thủ cạnh tranh của Si-jang. Vì muốn biết 3 năm trước rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì, Du Kyung đã đến nhà gặp Hisu. Bà muốn cô giải đáp hết thắc mắc bấy lâu nay của mình. Nhưng Hisu lại nói với bà rằng, bây giờ cô và In-ha chỉ muốn lấy hết thứ bọn họ muốn. Cô cũng cảnh cáo bà, sau này không được đến quấy rầy cô. Và cô nhất định sẽ trở thành người tiếp quản tập đoàn Tri Ân Ha. Tuy năm đó khi xảy ra tai nạn, cô không hề nhìn rõ mặt của người phụ nữ kia, nhưng Hisu cho rằng Du Kyung chính là người đã đẩy cô vào chỗ chết. Giờ cô cũng không còn quan tâm hai người có phải là mẹ con hay không nữa. Du Kyung thấy rất khó hiểu, rõ ràng bà không hề sắp đặt vụ tai nạn vào 3 năm trước. Tại sao cô lại cho rằng bà là hung thủ đã hại cô? Tuy bà từng buột miệng nói muốn Hisu chết luôn trong tù, nhưng thực ra bà không hề muốn giết cô. Hisu liền nói trước lúc cô hôn mê, có một người phụ nữ đã đến cảnh cáo cô. Người đó muốn cô không bao giờ được nhận lại mẹ ruột. Du Kyung sau khi nghe xong thì vô cùng kinh ngạc, bởi vì bà chưa từng đến hiện trường tai nạn. Sau khi trở về nhà, Du Kyung lộ rõ vẻ thất thần. Bà không hiểu nổi, rốt cuộc lúc đó đã xảy ra chuyện gì. Vì muốn điều tra ra sự thật, Du Kyung đã truy cập camera ở hiện trường 3 năm trước. Nhờ đó bà cũng vô tình phát hiện ra, lúc đó Si-jang đã có mặt ở hiện trường. Thế là bà lập tức đến hỏi cô ta, tại sao lại xuất hiện tại đó. Si-jang nói rằng, tuy cô ta rất muốn dồn Hisu vào chỗ chết, nhưng cô ta thực sự không hề tông Hisu. Bởi vì lúc đó, cô đã mang thai đứa con của Ji-woo. Vì muốn bảo vệ đứa nhỏ, nên cô ta đã chọn tha cho Hisu. Si-jang nhắc nhở Du Kyung rằng, ngày hôm đó, cô ta đã nhìn thấy trợ lý của chủ tịch Ma ở đó. Nghe xong lời Si-jang, bà bắt đầu nghi ngờ chủ tịch Ma. Bà đoán rằng, chắc chắn chủ tịch Ma đã ra lệnh cho thư ký đóng giả bà. Thế là Du Kyung đã gọi thư ký của chủ tịch đến. Bà chỉ hỏi bóng gió vài câu đơn giản, mà cô thư ký đã vô cùng lo lắng. Du Kyung thấy thế, liền biết chắc chủ tịch là người đã sai khiến cô ta. Cô thư ký lập tức báo cáo lại việc vừa xảy ra cho chủ tịch. Cô ta nói rằng có lẽ mình đã bị bại lộ. Vì để tránh khỏi những rắc rối không cần thiết, chủ tịch Ma đã yêu cầu cô lập tức đi ra nước ngoài. Bởi vì bà ta không muốn để cho Du Kyung tìm ra sơ hở của mình. Sau khi về đến nhà, bà liền than phiền với chồng. Bà nói cô gái Hisu kia hình như đã trở thành một con người khác,
Không biết bà đã làm gì mà cô hận mình đến vậy. Cũng không biết tại sao Hisu lại nói mình là hung thủ. Chồng bà liền nói, chỉ cần bà giữ được bình tĩnh thì sẽ tìm ra được sự thật. Lúc này họ vẫn chưa hề hay biết Hisu đã nhắm trúng con gái của họ. Chỉ thấy Hisu hoành hoang đi đến phòng làm việc của Sejang. Tiếp đó cô liền vứt hồ sơ xin việc lên bàn của cô ta. Hisu nói rằng cô đã ứng tuyển vào vị trí nhà thiết kế tuần lễ thời trang của tập đoàn Tri Ân Ha. Cô còn nói mình đã học thiết kế miệt mài trong 3 năm ở nước ngoài và đã nhận được rất nhiều chứng chỉ thiết kế đáng giá. Cô còn cảnh cáo Sejang sau này phải khiêm tốn nhiều hơn. Nói không chừng sau này cô sẽ là cấp trên của cô ta. Sejang nghe xong thì rất tức tối, lao vào định dạy dỗ Hisu một trận. Nhưng nào ngờ Hisu giờ đã khác xưa. Cô lập tức tóm lấy vạt áo của Sejang và nói với cô ta rằng cô không những phải đoạt lấy cổ phần của cô ta, mà còn phải đoạt lại tình yêu vốn thuộc về mình. Sejang không thể ngờ rằng Hisu tới giờ vẫn còn yêu Ji-woo. Ngay sau đó Hisu đã gọi điện cho Ji-woo. Cô biết anh chắc chắn còn chưa quên được mình. Ji-woo còn nghĩ rằng Hisu muốn thương lượng với anh ta chuyện gì. Nhưng nào ngờ vừa gặp nhau, Hisu liền cho anh ta một cái bạt tai. Sau đó cô nở nụ cười và nói với Ji-woo rằng cái tát này chỉ mới là món quà gặp mặt đầu tiên thôi. Ji-woo cảnh cáo Hisu, con gái của họ đang nằm trong tay anh ta. Nhưng Hisu vẫn không ngán anh ta. Lần này cô trở về chính là để báo thù bọn họ, để họ trả một cái giá đắt. Nào ngờ giây sau, Hisu lại đột nhiên trở nên dịu dàng lạ thường. Cô đưa bàn tay nõn nà chạm vào má của anh ta. Sau đó nói với anh ta một cách chân thành rằng đến giờ cô vẫn chưa quên được anh ta. Ji-woo nghe xong liền trở nên mềm lòng. Anh ta tưởng rằng Hisu vẫn còn yêu sâu đậm anh ta. Hisu bảo Ji-woo hãy chờ đợi cô. Chờ tới khi cô xử lý xong mọi chuyện thì sẽ đến gặp anh ta. Cô sẽ xuất hiện trước mặt anh ta vào lúc cô thành công nhất. Ngay sau đó, cô liền chủ động đến gặp Chủ tịch Ma. Vừa gặp được bà ta, Hisu đã quỳ xuống đất. Cô cầu xin Chủ tịch Ma giúp cô giải quyết kẻ thù. Lúc này Hisu đã không quan tâm việc kẻ thù đó là mẹ ruột mình nữa. Chủ tịch Ma vừa nghe xong đã rất phấn khích. Người độc địa như bà rất thích chứng kiến cảnh mẹ con hãm hại lẫn nhau, bởi vì bà không muốn Du Kyung có được công ty của bà. Sau đó, Chủ tịch Ma đã đưa Hisu đến trước mặt Du Kyung. Hisu chất vấn Du Kyung, năm đó tại sao lại sai người đến cảnh cáo cô? Du Kyung nghe xong thì rất tức tối. Bà một mực nói rằng bà chưa hề sai ai đi làm như vậy. Sau đó bà liền nói, người phụ nữ đó thực ra chính là thư lý riêng của Chủ tịch Ma. Nếu muốn biết sự thật thì có thể tìm cô ta đến đối chất. Nhưng cô thư ký kia đã ra nước ngoài từ lâu, nên hiểu lầm giữa mẹ con Hisu vẫn chưa thể hóa giải. Sau khi về tới nhà, bà liền than phiền với chồng rằng bà đoán Chủ tịch Ma chắc chắn đang giấu giếm điều gì đó. Nếu không, bà ta sẽ không tìm cách làm khó bà 5 lần 7 lượt. Lúc này Sejang trở về nhà với vẻ mặt buồn bã. Sau khi hỏi han mới biết, hóa ra cô ta vừa cãi nhau với Ji-woo. Du Kyung bảo Sejang hãy sống hòa thuận với chồng, vì dù sao Ji-woo cũng rất yêu Sejang. Sejang lúc này vẫn nước mắt lưng tròng. Nhưng ngay sau đó, cô ta đã hối hận vì đã kể chuyện này cho Du Kyung biết. Vì nếu Ji-woo đến xin lỗi cô ta, thì cô sẽ lập tức tha thứ cho anh ta. Ngày hôm sau khi đến công ty, Sejang đột nhiên nhận được một bó hoa tươi. Thấy trên tấm thiếp có tên của Ji-woo, bên cạnh đó còn có dòng chữ mời cô đi hẹn hò, thì Sejang liền lập tức tha thứ cho Ji-woo, cũng muốn làm vợ của anh ta cho thật tốt. Lúc này cô ta vẫn chưa biết, Hisu đã nhắm đến chồng cô ta, đồng thời còn đến gặp Ji-woo trước cô ta một bước khi vừa tan làm. Vì để báo thù Ji-woo, người đàn ông mà cô từng yêu, Hisu đã chủ động đến tán tỉnh Ji-woo. Tuy bây giờ cô đã chẳng còn tình cảm gì với anh ta, nhưng vì muốn anh ta thân bại danh liệt, Hisu đã cắn răng nịnh nọt anh ta. Cô muốn trả hết lại tất cả nỗi đau mà anh ta đã làm với cô. Thấy Hisu chủ động đến như vậy, Ji-woo cũng muốn xem Hisu có thể làm gì được mình. Sau đó họ đã cùng đi đến một nhà hàng sang trọng. Trùng hợp là Sejang cũng có mặt tại nhà hàng. Hisu còn không quên huênh hoang, lườm huýt cô ta. Sejang thấy thế thì vô cùng tức giận. Hisu hỏi Ji-woo, thấy bộ đồ hôm nay cô mặc có đẹp hay không? Có khiến anh nhớ lại lúc xưa, khi họ còn bên nhau không? Hisu thấy vẫn chưa đủ đô. Thế là cô liền dùng tay lau đi vết bẩn trên miệng Ji-woo. Ánh mắt của cô cũng luôn dán chặt lên người anh ta. Sejang lúc này cuối cùng đã không chịu nổi nữa, nên cô ta đã nhấc máy gọi điện cho Ji-woo. Nhưng nào ngờ, khi Ji-woo thấy cô ta gọi tới thì lại tắt máy luôn. Lúc này, trong mắt anh ta chỉ có một mình Hisu. Thế nên Sejang chỉ có thể gọi điện cho Hisu. Cô ta rất tức tối, còn định cho cô một bài học. Nhưng nào ngờ, Hisu không những không sợ lại còn vô cùng huênh hoang. Cô thản nhiên nói rằng, mình và Ji-woo chỉ là đi ăn cùng nhau thôi. Cô ta không cần phải tức tối tới vậy. Sejang nào có thể chịu được lời châm chọc này. Cô ta còn muốn cho Hisu một cái tát giống lúc trước. Nhưng ngay giây sau, Hisu, cô điên rồi sao? Có phải cô thấy tôi đã khác xưa rất nhiều phải không? Cho dù cô có làm gì đi nữa, thì tôi cũng sẽ đánh bại được cô thôi. Nhớ kỹ lời tôi nói đấy. Vốn nghĩ Sejang sẽ biết sợ, nào ngờ cô ta lại vô cùng độc địa, còn dám lấy con gái Hisu ra uy hiếp cô. Sejang nói rằng sức khỏe của con gái cô đang rất tệ, hình như là mắc phải căn bệnh lạ gì rồi. Rất nhanh thôi, cô ta sẽ vứt con gái cô ra ngoài đường.
Câu nói này khiến Hisu vô cùng phẫn nộ. Ji-hu lúc này vừa hay đi đến, anh ta bảo Si-jang hãy về nhà trước. Anh ta sẽ giải quyết chuyện ở đây. Chờ sau khi Si-jang rời khỏi, Ji-hu nói rằng con gái của họ do quá nhớ nhung mẹ trong thời gian dài, nên bây giờ đã không nói chuyện nữa. Tuy cô bé đã chấp nhận trị liệu tâm lý, nhưng điều trị mãi cô bé cũng không khá hơn. Hisu nghe xong thì đã không còn huênh hoang được giống ban nãy, bởi vì con gái chính là điểm yếu của cô. Sau khi Ji-hu về nhà, Si-jang liền xông tới đánh mắng anh ta. Cô ta hỏi Ji-hu, có phải là vẫn còn yêu Hisu hay không? Có phải vẫn còn muốn sống với cô ta hay không? Ji-hu lập tức giải thích rằng, ban nãy, anh chỉ là trao đổi với Hisu về con gái mà thôi. Chứ giữa anh và cô ta hoàn toàn không có gì cả. Nhưng bạn có nghĩ, Ji-hu chỉ đơn giản là muốn giúp đỡ Hisu không? Sau khi cô đến gặp bác sĩ nói rằng, quá trình trị liệu rất khó khăn. Nếu muốn cô bé nhanh chóng khỏi bệnh, thì phải cho cô bé một tuổi thơ hạnh phúc. Hisu còn tưởng, thời gian qua nịnh nọt Ji-hu thì anh ta sẽ trả con cho cô. Nhưng, vài ngày sau Hisu đã quyết định đi đến tập đoàn Cheonha để ứng tuyển vào vị trí nhà thiết kế của tập đoàn. Khi Ju Kyung xem những thiết kế của Hisu, bà liền cho rằng tư duy thiết kế của cô đã hoàn toàn đi trước thời đại. Thế nên bà đã quyết định nhận Hisu vào làm. Lúc này bà vẫn chưa hề hay biết, Hisu chính là con gái ruột của bà. Si-jang thấy thế lập tức phản đối mẹ. Cô ta cho rằng, những tác phẩm của Hisu hoàn toàn không phù hợp với thẩm mỹ của số đông. Thế nên, cô ta đã đánh rớt Hisu ngay tại đó. Ngay lúc này, chủ tịch ma của tập đoàn Cheonha đã đi đến. Bà không hề hỏi ý kiến những giám khảo, mà tuyên bố luôn, cô sẽ là nhà thiết kế Fashion Week. Tất cả những người ở đó thấy thế liền rất kinh ngạc. Họ không thể hiểu nổi, tại sao chủ tịch ma lại ưu ái cho Hisu đến vậy. Sau khi buổi tuyển dụng kết thúc, Ju Kyung liền kêu Hisu đến gặp mặt. Bà hỏi Hisu tại sao lại đi hợp tác với chủ tịch ma, rốt cuộc bà đã làm gì khiến cô phải hận bà đến mức phải làm mọi cách để lật đổ bà. Hisu bèn nói khi xưa lúc cô ở tù, cô vẫn không quên được người đã muốn đẩy cô vào chỗ chết. Ju Kyung nghe xong liền rất bối rối. Bà vội vã giải thích rằng, do sợ con gái sẽ mất đi sự nghiệp nên mới đẩy cô vào tù. Nhưng vụ tai nạn giao thông 3 năm trước, thật sự không liên quan đến bà thực sự đã bị người ta đổ oan. Nếu như bà tìm ra được người đã gây ra vụ tai nạn, thì bà sẽ trừng trị người đó. Nhưng sau khi nghe xong lời bà nói, Hisu vẫn vô cùng kiên định. Cô kêu Ju Kyung đừng giả vờ đáng thương vô tội nữa, vì cô đã không còn yếu đuối và dễ tin người như xưa. Hisu lúc này thật sự không muốn tin Ju Kyung là mẹ ruột của mình. Mà Si-jang sau đó cũng đã đến gặp chủ tịch ma. Cô ta chất vấn bà, tại sao lại kéo Hisu vào tập đoàn. Chủ tịch ma vẫn chưa đáp lời. Si-jang đã nói, nếu để Hisu vạch trần thân phận giả của cô ta, thì sự cố gắng bấy lâu nay của cô ta sẽ thành công cốc. Chủ tịch ma liền nói, thứ bà ta muốn thấy chính là mẹ con họ cắn xé lẫn nhau. Si-jang nghe tới đây thì cũng không đôi co với bà thêm. Cô ta cảm thấy, chủ tịch ma sớm muộn gì cũng sẽ bán đứng mình. Ju Kyung vì để lấy chồng tài phiệt, nên cô đã giấu chồng, chuyện mình từng sinh con, thấy chồng là người rất hiền lành, nên bà đã đón con riêng của bà quay trở về. Cứ thế, cả nhà họ đã sống cùng nhau trong hơn 20 năm. Nhưng đột nhiên, trên báo lại xuất hiện một tin tức rất chấn động, rằng Ju Kyung vẫn còn một đứa con khác. Ju Kyung đọc xong tờ báo thì vô cùng tức giận. Sau khi Si-jang đọc được tờ báo thì lập tức đến chất vấn bà, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Bà liền nói, người đăng bài bôi nhọ bà thực sự quá ác, lại còn nói bà từng sinh con riêng. Rất nhanh sau đó chồng bà cũng đã biết tin. Ông lập tức sai con rể đi điều tra người đã đăng bài báo, dù thế nào cũng phải lấy lại danh dự cho vợ ông. Lúc này Ji-hu vẫn chưa hề hay biết, người đã đăng bài báo lại chính là con ruột của Jo Quynh, còn Si-jang chỉ là một kẻ giả mạo mà thôi. Chủ tịch ma lo lắng điều này sẽ ảnh hưởng đến danh tiếng công ty, nên đã lập tức mở cuộc họp gia đình và kêu Ju Kyung hãy giải thích cho cả nhà nghe, có phải cô còn có một đứa con riêng khác ở bên ngoài, giống trên báo viết hay không. Ju Kyung liền nói, mình chỉ có một đứa con là Si-jang. Nếu như không tìm được chủ mưu phía sau, thì bà đồng ý từ bỏ chức vị giám đốc công ty. Nhưng bà không hề biết rằng, chủ mưu đó thực ra chính là Hisu. Sau khi họp xong, Si-jang liền lập tức đến gặp riêng chủ tịch ma. Cô ta đoán chủ tịch ma là người đã đăng bài, nên cô ta đã bảo bà phải nhanh chóng dừng tay lại. Nếu cứ tiếp tục truy cứu, thì có thể thân phận của cô ta sẽ bị bại lộ, thế thì mọi sự cố gắng của cô ta sẽ thành công cốc. Chủ tịch ma bèn nói, bây giờ ai là con gái của Ju Kyung đã không còn quan trọng nữa. Điều quan trọng là phải khiến Ju Kyung thân bại danh liệt. Mà Ju Kyung lúc này đã chủ động hẹn gặp Hisu. Bà đoán rằng chuyện về bài báo chắc chắn là có liên quan tới cô, bởi vì không lâu trước đó cô đã công khai khiêu chiến với bà. Hisu nghe xong vẫn bình thản đáp rằng cô chẳng biết gì cả, cũng không biết là ai đang giở trò phía sau. Ju Kyung lúc này vẫn chưa hề hay biết, thực ra điều trên bài báo viết đều là sự thật. Bà càng không biết Hisu mới thật sự là con gái ruột của bà. Sau đó Ju Kyung liền đến tâm sự với chồng. Thấy vẻ mặt đăm chiêu của chồng, bà biết chồng đã bắt đầu nghi ngờ mình. Ju Kyung hứa với chồng sẽ tìm ra chủ mưu của chuyện này, nhưng việc tìm ra chủ mưu thực sự rất khó khăn. May mắn thay, Ju Kyung cuối cùng đã tìm ra thư ký riêng của chủ tịch ma. Cô ta nói rằng, năm đó cô ta đã nhận được mệnh lệnh của Ji-hu.
Cô ta và Ji-woo đã cùng nhau lên kế hoạch dàn xếp vụ tai nạn. Du Kyung nghe xong thì thấy rất khó hiểu. Bà không hiểu tại sao Ji-woo lại muốn giết Hisu. Sau khi tất cả mọi người rời đi, bà liền không ngừng suy nghĩ. Bà đoán rằng chắc chắn bọn họ đang che giấu gì đó. Giữa bà và Hisu nhất định là có mối quan hệ mật thiết gì đó. Du Kyung tới giờ phút này cuối cùng đã nhận ra, người từng bị bà tống vào tù năm xưa thực ra chính là con gái ruột của bà. Chỉ nghĩ như vậy, bà thực sự không muốn tha thứ cho mình. Rõ ràng con gái ruột luôn ở trước mặt bà mà bà lại chưa từng nhận ra cô. Sau đó Du Kyung đã chủ động đến gặp Hisu. Dường như là mẹ con ruột nên họ rất hiểu ý nhau. Nên Hisu đã nói thẳng với Du Kyung, đây là lần cuối cùng tôi cho bà cơ hội nói ra sự thật. Hisu à, cho đến bây giờ, mẹ đã tỉnh ngộ rồi. Từ trước tới giờ mẹ luôn bị lừa gạt. Năm xưa khi con bị mắc kẹt trong vụ hỏa hoạn, mẹ đã rất đau khổ trong một khoảng thời gian dài. Mẹ vẫn luôn luôn tôn sùng sự thật. Năm đó có người đã thay đổi kết quả bản báo cáo xét nghiệm ADN. Thế nên mẹ cũng rất bất lực. Mẹ vẫn luôn tưởng rằng Si-jang là con gái ruột của mẹ. Tuổi thơ của tôi thật sự rất bất hạnh. Bà là người duy nhất đã mang đến cho tôi sự ấm áp. Những ký ức hạnh phúc ấy chính là động lực giúp tôi sống tiếp. Nhưng khi nghĩ đến việc bà là mẹ ruột của tôi, nhưng lại vì được lấy chồng tài phiệt mà bỏ rơi tôi, thấy Hisu rất hận mình, Du Kyung bèn giải thích bà không hề bỏ rơi cô, và cũng luôn đi tìm kiếm cô. Có lẽ là do hiểu lầm chồng chất, thế nên hai mẹ con mới không nhận lại được nhau. Nhưng giờ, Hisu đã không còn muốn nói chuyện với Du Kyung nữa. Cô cho rằng Du Kyung hoàn toàn không xứng làm mẹ của cô. Sau đó Hisu liền tức giận bỏ đi. Ngay sau đó bà đã đến gặp Si-jang. Bà hỏi thẳng cô ta vì lý do gì mà cô chịu sống dưới thân phận của người khác trong vòng 20 năm liền. Si-jang liền nói năm đó cô ta giả mạo Hisu trở thành con gái tài phiệt là vì đố kỵ, dựa vào cái gì mà cô lại thua kém Hisu. Du Kyung nghe xong, liền tức giận cho cô ta một bạt tai. Mẹ à! Du Kyung quát to rằng mỗi người đều có số phận riêng của mình. Làm sao có thể vì lòng tham của mình mà đi cướp cuộc sống của người khác cơ chứ? Si-jang bối rối quỳ xuống trước mặt bà. Cô ta sợ sẽ bị vạch mặt và đuổi ra khỏi nhà. Du Kyung cũng không thèm để ý cô ta mà đi thẳng ra ngoài. Sau khi rời khỏi đó, bà liền muốn phải nhanh chóng nhận lại mẹ con với Hisu. Nhưng chủ tịch Ma đã từng nói với bà, chỉ cần bà không nhận lại Hisu, thì sau này bà ta sẽ bổ nhiệm chức chủ tịch tập đoàn cho bà. Bạn có nghĩ Du Kyung sẽ chọn từ bỏ Hisu để lên làm chủ tịch, hay sẽ chọn nhận lại Hisu? Cô gái đáng thương từ nhỏ sống ở cô nhi viện này, cuối cùng cũng đã biết mình là con gái của tài phiệt. Vốn nghĩ rằng cô sẽ có cuộc hội ngộ với mẹ đẫm nước mắt, nhưng cô lại đến nhà của mẹ với ý định phá bà. Vừa đến nhà, Hisu tỏ ra vô cùng lễ phép. Đây là hoa dạ lan hương, tượng trưng cho tình yêu vĩnh cửu. Cháu mong rằng hai bác có thể mãi mãi hạnh phúc bên nhau. Thấy nội thất đắt đỏ bên trong căn nhà, Hisu liền cảm thán rằng cuộc sống của người có tiền thật khác biệt. Nếu như cô có cơ hội được sống ở đây, thì chắc chắn sẽ rất hạnh phúc. Chồng của Du Kyung thấy có chút khó hiểu. Ông hỏi vợ rằng cô gái này là ai. Du Kyung bối rối vội vã đuổi khéo ông đi, bởi vì bà chưa muốn ông biết việc Hisu là con gái ruột của bà. Ngay sau đó, bà liền đưa Hisu lên tầng thượng nói chuyện riêng. Hisu hỏi Du Kyung, có phải là bà không muốn nhận lại cô? Có phải là bà muốn bỏ rơi cô lần nữa? Du Kyung liền nói rằng bà thật sự không biết năm đó đã xảy ra chuyện gì, nhưng bà có thể chắc chắn một điều là mọi chuyện đều là do chủ tịch Ma gây ra. Nếu như năm đó bà ta không sửa đổi kết quả của bản xét nghiệm ADN, thì bà cũng sẽ không nhận lầm Si-jang là con gái bà. Nhưng lúc này, Hisu đã không còn nghe lọt tai lời bà nói nữa. Du Kyung còn chưa kịp giải thích, thì Si-jang đã đưa Ji-woo về nhà. Vừa gặp nhau, Si-jang liền hỏi Hisu đến nhà cô ta để làm gì. Hisu nói rằng do cô quá nghèo, nên muốn đến xem thử cuộc sống của người giàu là như thế nào. Du Kyung nghe xong, liền giật mình làm đổ cốc cà phê. Bà cứ nghĩ Hisu sẽ nói ra chuyện vừa xảy ra ban nãy. Chồng của Du Kyung nghe xong thì liền đăm chiêu suy nghĩ. Bởi vì không lâu trước đó, đã có tin đồn Du Kyung có con riêng bên ngoài. Thấy mọi chuyện sắp lộ tẩy, Du Kyung liền kêu Si-jang vào nói chuyện. Bà bảo cô ta sau này hãy ít về nhà hơn, vì dù sao hai người họ cũng không phải mẹ con ruột. Si-jang không muốn chấp nhận sự thật nên đã uy hiếp Du Kyung. Cô ta hỏi, có phải bà muốn cô ta nói với bố về thân phận của Hisu? Du Kyung nghe xong liền tức giận tát vào mặt cô ta. Vừa hay lúc này, chồng bà đã đi vào và thấy được cảnh này. Chồng bà nói rằng hôm nay nhà có khách, nên nếu muốn cãi nhau thì hãy để hôm khác cãi. Du Kyung đoán rằng có lẽ chồng đã nghe được gì đó. Nhưng khi Si-jang đi ra thì nhìn thấy Hisu và Ji-woo đang âu yếm bên nhau. Cô ta xông thẳng tới đẩy Hisu ra và nói Hisu đừng mặt dày như vậy. Họ đã chia tay từ lâu rồi, nên cô đừng bám lấy anh ta nữa. Hisu lại nói rằng cô chẳng làm gì cả. Chính Ji-woo mới là người chủ động tìm cô. Si-jang nghe xong, liền bực dọc tát một cái vào mặt Ji-woo. Cô ta biết giờ đây Ji-woo đã không còn yêu cô ta nữa.
Vì dù gì thì Hisu mới là con gái nhà tài phiệt chính hiệu. Ngay lúc Sijang và Hisu đang giằng co, Inha đã kịp thời đến can ngăn họ. Sau đó anh liền đưa Hisu rời đi. Inha hỏi Hisu tại sao lại chạy đến nhà mẹ ruột làm loạn. Hisu liền nói cô muốn trả thù Ju-kyung, bởi vì bà đã từng tống cô vào tù. Inha bảo Hisu hãy bình tĩnh lại, nói không chừng cô đang hiểu lầm bà. Hôm sau Ju-kyung đã đến gặp Chủ tịch Ma, để nhờ Chủ tịch Ma giúp đỡ bà. Tuy Hisu đã biết bà là mẹ ruột của cô ấy, nhưng cô ấy vẫn muốn chống đối với bà tới cùng. Thế nên Ju-kyung muốn nhờ bà tìm cách cho hai mẹ con làm hòa. Chủ tịch Ma nghe xong, liền nói chuyện của họ không liên quan tới bà. Nghe tới đây, Ju-kyung cũng không nói gì thêm được. Bà biết rõ, trong mắt của Chủ tịch Ma chỉ có công ty mà thôi. Để giải quyết hiểu lầm với con gái, Ju-kyung đã chủ động hẹn gặp Inha. Bà hỏi Inha tại sao Hisu lại ghét bà đến vậy. Inha đáp rằng Hisu đã không còn là cô gái yếu đuối năm xưa. Thứ duy nhất cô muốn bây giờ chính là trừng phạt hết những người đã làm tổn thương cô, vì để hai mẹ con có thể sớm ngày tìm ra sự thật. Inha đã hẹn Hisu đến văn phòng. Hisu sau khi vào phòng thì cũng không còn tức giận nữa. Cô bảo Ju-kyung đừng nóng vội, nếu như có thể tìm ra được người muốn hại họ, thì hiểu lầm giữa họ cũng sẽ được làm sáng tỏ thôi. Inha cũng hứa với Hisu rằng anh sẽ giúp cô tìm ra kẻ chủ mưu đằng sau. Vì để tìm ra chân tướng của mọi chuyện, Inha đã hẹn cả nhà ra ngoài ăn tối. Anh nói hai mẹ con Ju-kyung đã trở mặt với nhau rồi. Quan hệ của họ thậm chí đã tệ đến mức muốn đoạn tuyệt nhau. Chủ tịch Ma nghe thế thì mừng thầm trong bụng. Bà nói với Inha rằng đây chính là thứ mà bà muốn. Bà vẫn luôn lợi dụng Hisu để lừa cô tự tay đẩy mẹ mình ra khỏi công ty. Sau khi biết được Chủ tịch Ma chính là người giật dây phía sau, Inha liền đứng dậy và đi đến kéo vách ngăn ra. Người đang ngồi ở đó chính là hai mẹ con Ju-kyung. Đến giờ phút này hai mẹ con mới biết, hóa ra tất cả mọi hiểu lầm giữa họ đều là do bà già độc địa này gây ra. Hôm sau Sijang đến cầu xin mẹ tha thứ cho cô ta. Ju-kyung tức giận nói với Sijang, niệm tình hai người họ đã sống chung 20 năm trời, nên bà sẽ không vạch trần cô ta. Nếu cô ta còn tiếp tục hãm hại Hisu, thì bà sẽ trở mặt với cô ta. Sijang nghe xong liền buồn bã khóc lóc. Cô ta cầu xin Ju-kyung hãy tha thứ cho cô ta. Tuy cô ta đã giả mạo thân phận của Hisu trong 20 năm trời, nhưng cô ta đã thực sự xem bà như mẹ ruột. Ju-kyung tuy rất buồn, nhưng bà vẫn không muốn tha thứ cho cô ta. Sau khi Sijang quay trở lại phòng làm việc, thì thấy mẹ chồng ngồi sẵn trong phòng từ trước, còn đưa đến cho cô ta rất nhiều thuốc bổ. Mẹ chồng muốn cô ta có thể mang thai thêm lần nữa, sau khi sức khỏe khá hơn. Nhưng Sijang nào có thời gian nghĩ đến chuyện này. Ji-hu còn đang muốn ly hôn với cô ta. Nào ngờ Ji-hu đã tình cờ nhìn thấy cảnh họ đang cãi nhau. Anh ta còn cảnh cáo cô ta, nếu không sống an phận thì sẽ ly hôn. Sijang nghe xong, liền tức đến mức không biết nói gì. Cô ta biết rõ Ji-hu chắc chắn là đang tơ tưởng đến Hisu. Dù sao thì Hisu mới là con gái tài phiệt chính hiệu. Ngay sau đó, Ji-hu đã đến gặp mẹ ruột của Hisu. Ji-hu mặt dày hỏi bà rằng, có thể cho anh ta tái hôn với Hisu được không? Ji-hu làm Ju-kyung tức đến mức đổ trà lên đầu anh ta. Bà nói rằng, bây giờ Hisu đã có hạnh phúc riêng. Nếu như anh ta còn dám đến làm phiền cô, thì bà sẽ không khách sáo với anh ta nữa. Nhưng Ji-hu không những không sợ bà, mà còn cảnh cáo ngược lại bà. Bởi vì anh ta đã sắp trở thành chủ tịch tập đoàn. Nếu như bà không gả Hisu cho anh ta, thì anh ta sẽ khiến cho bọn họ trắng tay. Ngay lúc này Inha đã đến gặp bà nội. Anh nói với bà rằng sẽ từ bỏ quyền kế thừa để cưới được Hisu. Thậm chí anh còn muốn từ mặt bà nội. Tuy đã từ bỏ cuộc sống giàu sang, nhưng Inha lại thấy vô cùng vui sướng. Bởi vì bà nội của anh thực sự quá độc địa. Nếu như anh còn tiếp tục sống với bà, thì sau này anh sẽ giống như bà mất. Sau khi Inha rời đi, Chủ tịch Ma liền kêu trợ lý đi đóng băng thẻ của Inha. Bà cho rằng chỉ cần làm như vậy, thì không lâu sau Inha sẽ tự quay về nhà mà thôi. Nhưng thực ra Inha đã quyết tâm từ mặt bà ta. Inha tay trắng ra khỏi nhà. Anh biết lúc này, Hisu là người duy nhất chịu cưu mang anh. Rất nhanh sau đó, anh đã dọn vào sống chung với cô. Hisu cuối cùng cũng đã mở lòng với anh. Ngay thời khắc này, đôi tình nhân chỉ muốn hòa với nhau làm một. Nhưng ngay lúc quan trọng, đột nhiên lại có người bấm chuông cửa nhà. Hisu đi ra xem, thì thấy người đứng bên ngoài chính là Ji-hu. Muộn đến vậy rồi, sao em còn ở đây vậy? Ngồi xuống trước đi. Bầu không khí đang ngọt ngào thì lại bị Ji-hu phá vỡ. Ji-hu thẳng thừng nói Inha thật là mặt dày. Còn chưa kết hôn mà đã sống chung với nhau. Inha thấy những lời của Ji-hu vô cùng chói tai. Bởi vì anh sớm đã xem Hisu là vợ của mình rồi. Nhưng Ji-hu vẫn không ngừng khiêu khích bọn họ. Inha thấy thế liền xông tới tóm lấy cổ áo anh ta. Anh tức giận hét lớn, bảo Ji-hu không được đến quấy rầy họ nữa. Nào ngờ Ji-hu lại nói với anh rằng anh ta nhất định sẽ phá hủy hạnh phúc của Hisu. Làm Inha tức không chịu được, liền đấm anh ta một cái. Inha biết rằng nếu anh không cho Ji-hu một bài học, thì Ji-hu sẽ còn quấy rầy Hisu. Sau khi đuổi được Ji-hu về, Hisu liền nói ra suy nghĩ trong lòng mình. Cô nói rằng công việc trong công ty của cô rất rối ren. Nếu muốn đánh bại Chủ tịch Ma,
thì nhất định phải tìm cách nâng cao thành quả công việc. Nhưng cách thăng tiến nhanh nhất đối với một nhà thiết kế chính là phải có tác phẩm thật bùng nổ. Tuy Hisu rất lo lắng, nhưng nhìn vẻ mặt tự tin của cô thì chắc hẳn cô đã lên được một kế hoạch hoàn hảo rồi. Sáng hôm sau, Hisu cùng Inha đã đến sân bay đón mẹ của Inha. Bà cũng là một nhà thiết kế nổi tiếng trong giới thời trang. Vốn nghĩ hai người họ sẽ vui vẻ hợp tác với nhau, nhưng nào ngờ Si-răng lại âm mưu tiếp cận mẹ của Inha. Phu nhân An đang định chi ra vài tỷ để mua sắm trong cửa hàng. Nào ngờ bà lại phát hiện ra có người đã chọn trước bộ váy mà bà thích. Bà huênh hoang chế giễu Du Kyung rằng bà không hề xứng tầm với bộ váy đắt đỏ này tí nào. Bà không hề biết Du Kyung cũng là tài phiệt. Du Kyung nói bà đồng ý chi ra số tiền gấp đôi để có được chiếc váy. Phu nhân An nghe xong thì liền sôi máu. Bà tức giận kéo vai áo của Du Kyung xuống. Mà việc làm tiếp theo của Du Kyung đã khiến bà càng tức hơn. Du Kyung thế mà lại cởi váy xuống trước mặt mọi người. Nếu bà không mua được nó thì bà sẽ hủy nó đi. Hành vi khiêu khích này đã khiến hai phu nhân tài phiệt kết thù với nhau. Hóa ra, phu nhân An là cổ đông lớn của tập đoàn Tri Ân Ha. Còn Du Kyung cũng là giám đốc cấp cao của công ty. Nhiệm vụ cấp bách nhất hiện tại của công ty là cần phải tìm ra một nhà thiết kế có năng lực vượt trội. Khi Du Kyung biết tin có một nhà thiết kế quyền lực vừa mới về nước, Du Kyung liền vội vã đến tìm người đó. Không ngờ rằng, người bà gặp được lại chính là phu nhân An, oan gia bấy lâu của bà. Du Kyung hỏi thẳng, phu nhân An có phải là nhà thiết kế mà công ty muốn tìm không? Phu nhân An nghe thế liền lấy ra tấm danh thiếp, đồng thời nghiêm túc nói, tuy bà không phải nhà thiết kế đó, nhưng bà lại là quản lý riêng của người đó. Trước khi đi, phu nhân An nói rằng họ sắp tổ chức một buổi biểu diễn thời trang. Si-răng thấy thế liền đưa cho bà một tấm danh thiếp, nhằm có được cơ hội hợp tác cùng bà. Lý do cô ta không kiêng kỵ gì nữa là vì Du Kyung đã biết cô ta không phải con gái ruột của bà. Si-răng còn thông báo với chủ tịch Ma về chuyện xảy ra ban nãy. Chủ tịch Ma nghe xong liền thấy rất lo lắng. Bà ta cứ cảm thấy phu nhân An đang có âm mưu gì đó. Nào ngờ lúc này, phu nhân An và Hisu đang nói chuyện với nhau vô cùng thân thiết. Hóa ra 3 năm trước vào ngày xảy ra tai nạn, Inha đã đưa Hisu ra nước ngoài. Chính bà là người đã chăm sóc Hisu. Mà mục đích về nước lần này của bà chính là tìm ra hung thủ đã giết hại chồng bà. Theo như suy đoán của bà, thì hung thủ chính là chủ tịch Ma. Inha nghe xong thì lập tức tức giận. Anh cho rằng tuy bà nội là người độc địa, nhưng bà không thể nào giết hại cha của anh được. Phu nhân An vốn muốn hợp tác với Du Kyung vì bà là mẹ của Hisu. Nhưng sau khi nghe lời Inha nói, phu nhân dường như đã nghĩ ra điều gì. Bà cảm thấy Du Kyung cũng có thể là hung thủ giết chồng bà. Bởi vì Du Kyung là người có thể vì lợi ích mà đánh đổi tất cả. Hisu tuy đã biết Du Kyung chính là mẹ ruột của cô, nhưng cô lại không muốn nhận lại bà. Hai mẹ con tuy làm việc ở cùng công ty, nhưng lại xa lạ giống như người dưng. Trước khi Hisu đi, Du Kyung đã nhắc nhở cô nên mặc thêm áo, nhưng cô lại đẩy tay của bà ra. Hisu cho rằng dù bà có làm gì cho cô đi nữa, thì cũng chỉ là vì thương hại cô. Vì dù sao 20 năm trước bà đã từng bỏ rơi cô. Sau khi con gái rời đi, Du Kyung liền suy nghĩ, tại sao Hisu luôn không chịu mở lòng với bà. Hóa ra lý do Hisu không muốn mở lòng với bà là vì cô sợ bà sẽ làm ảnh hưởng đến kế hoạch báo thù của cô. Cô sợ rằng tình cảm sẽ ảnh hưởng đến suy nghĩ lý trí của cô. Người đầu tiên mà Hisu muốn trả thù chính là chủ tịch Ma, người đã khiến mẹ con cô chia ly hơn 20 năm. Người tiếp theo chính là Si-răng, kẻ đã cướp lấy cuộc sống vốn có của cô. Công ty của họ đang làm ăn không tốt. Bây giờ thứ mà chủ tịch Ma đang mong muốn nhất chính là phải làm ra một thiết kế thật đẳng cấp. Vừa hay, phu nhân An lại là quản lý riêng của một nhà thiết kế quyền lực. Du Kyung và chủ tịch An cùng lên kế hoạch trả thù. Đầu tiên cô đưa chủ tịch An đến nhà Du Kyung, thấy con gái chủ động muốn đến nhà chơi, nên Du Kyung đã đặt mua rất nhiều đồ ăn ngon. Nhưng phu nhân An lại chẳng thích những thứ này. Thế là bà liền kêu Hisu đi làm một vài món đơn giản. Rất nhanh sau đó, Hisu đã bưng ra một nồi mì gói nóng hổi. Tuy đây chỉ là một món ăn hết sức bình thường, nhưng Hisu và phu nhân An lại ăn một cách rất vui vẻ. Thấy hai người họ thân thiết như thế, Du Kyung đột nhiên thấy chạnh lòng. Bà nghĩ thầm rằng nếu như 20 năm trước không làm lạc mất con gái, thì chắc chắn bây giờ bà sẽ rất hạnh phúc. Vì muốn được hợp tác với phu nhân An, Du Kyung đã uống rất nhiều rượu cùng bà. Nhưng mỗi lần bà nâng ly lên, thì họ đều ngó lơ bà. Có lẽ là do rất lâu rồi chưa được ăn tối cùng nhau, nên họ đã ngồi nói chuyện cho đến nửa đêm. Hisu à, mẹ biết, tuy mẹ không xứng làm mẹ của con, nhưng sao con có thể gọi người khác là mẹ cơ chứ? Du Kyung rất buồn bã, nên bà không thể kìm nén được tâm sự trong lòng. Bà khóc lóc cầu xin, con gái hãy thương xót mình, bởi vì bà thật sự không cố ý để lạc mất cô. Thực ra phía sau còn rất nhiều ẩn tình mà Hisu chưa biết. Hisu cũng thổ lộ tâm tình với bà. Cô cũng muốn có mẹ ở bên chăm sóc như những đứa trẻ khác, cũng muốn có được tình yêu vô hạn của mẹ. Hisu nói xong Inha liền đưa cô rời đi. Anh không muốn cô nhớ đến những đau khổ trước kia nữa. Sau khi Hisu rời đi, Du Kyung liền buồn bã khóc lóc. Bà tự thề với mình rằng nhất định phải trả thù chủ tịch Ma.
Nếu như năm xưa bà ta không tráo con của bà, thì Hisu sẽ không hận bà như vậy. Vào sáng hôm sau, Du Kyung đã gọi tất cả mọi người đến. Bà muốn phu nhân An quyết định sẽ hợp tác với ai. Bà cho biết, nhà thiết kế huyền thoại sẽ đợi đến khi buổi trình diễn thời trang kết thúc, rồi mới đưa ra câu trả lời. Thấy phu nhân An vẫn chưa quyết định, Si Răng tức giận đi thẳng về phòng làm việc. Bởi vì nếu nhà thiết kế kia đồng ý hợp tác với cô ta, thì cô ta sẽ có được nhiều cổ phần hơn. Nhưng điều khiến cô ta không thể ngờ tới là nhà thiết kế thời trang quyền lực mà cô ta muốn tìm thực ra chính là Hisu. Hôm sau Si Răng đã đi vào phòng của Du Kyung. Cô ta chậm chậm sờ vào tấm bảng khắc tên của bà. Trong đầu của Si Răng mưu mô giờ đây đã nghĩ ra một kế hoạch táo bạo. 20 năm trước, cô ta đã thành công thay thế người khác trở thành con gái nhà tài phiệt. Cho đến giờ tuy cô ta đã bị phát hiện, nhưng cô ta tin chắc không lâu sau cô ta sẽ đá Du Kyung đi và trở thành phó chủ tịch. Hơn nữa còn suy nghĩ, sau khi ngồi lên được cái ghế này sẽ làm sao để trả thù mẹ con Hisu. Ngay lúc này Du Kyung đã đi vào phòng làm việc. Si Răng bối rối vội vã đứng bật dậy. Sau đó còn nói với bà rằng cô ta rất nhớ bà. Nhưng Du Kyung lại không hề để tâm đến cô ta, mà chỉ kêu Si Răng mau chóng cút khỏi phòng của bà. Còn cảnh cáo cô ta không được đến làm phiền bà. Nếu còn muốn thay đổi số phận thì hãy mau chóng rời khỏi nơi đây. Si Răng nghe xong liền thấy rất chạnh lòng. Cô ta không hiểu nổi tại sao đã sống với bà 20 năm trời, mà bà lại đối xử lạnh lùng với cô ta như vậy. Cô ta tức giận tự thề với lòng rằng, chờ sau này cô ta thành công cô ta sẽ trả thù hai mẹ con họ. Nhưng cô ta không biết rằng, Hisu đã sớm bắt tay vào kế hoạch trả thù. Hơn nữa còn thường xuyên đến gặp chồng của cô ta. Si Răng vốn muốn đến gặp Ji-woo để cùng tìm cách đối phó mẹ con Hisu. Nhưng khi đi vào, lại thấy Hisu đang quấn quýt bên cạnh Ji-woo. Si Răng nghĩ rằng, Hisu đang muốn phá hoại hôn nhân của cô ta, nên cô ta đã xông đến định tát Hisu. Nhưng Hisu đã nhanh tay cản cô ta lại. Đồng thời cô còn nói rằng, bản thân đã không còn là cô gái yếu đuối năm xưa nữa. Ji-woo thấy họ tranh cãi không ngừng, liền tức giận nói, Si Răng đừng xen vào chuyện của anh ta. Anh ta đã rất chán ghét cuộc sống vợ chồng với cô ta rồi. Thực ra, Ji-woo đã bắt đầu ghét bỏ Si Răng từ lâu, bởi vì anh ta đã biết cô ta chỉ là một kẻ giả mạo. Vì muốn trả thù Ji-woo, khiến anh ta thân bại danh liệt, Hisu đã chủ động mời anh ta đến nhà chơi. Ji-woo còn tưởng Hisu vẫn còn yêu mình. Thấy ánh mắt long lanh ngọt ngào của cô, Ji-woo liền từ từ đến gần để hôn cô. Nhưng Hisu đã đẩy Ji-woo ra. Sau đó cô nói, cô muốn cho anh ta xem một video rất thú vị. Ji-woo cầm điện thoại lên xem thì phát hiện ra, trong video đã quay lại cảnh anh ta phạm tội. Ji-woo xem xong liền vô cùng lo sợ, vì anh ta biết bí mật anh ta giết người đã bị người khác phát hiện ra. Ji-woo mưu mô giả tạo sau đó liền tiến đến ôm Hisu. Anh ta khẩn thiết cầu xin người con gái anh ta từng bỏ rơi. Ji-woo hứa rằng, chỉ cần cô không tiết lộ chuyện anh ta giết người, thì anh ta sẽ lập tức chia tay Si Răng. Nhưng bạn nghĩ, Hisu có thực sự muốn quay lại với Ji-woo không? Sau khi Ji-woo quay về nhà, anh ta liền lập tức yêu cầu Si Răng dọn ra khỏi nhà. Anh ta nói rằng, cô ta bây giờ đã không còn giá trị lợi dụng nữa. Si Răng nghe xong liền buồn bã rơi nước mắt. Cô ta không ngờ rằng, người chồng mà cô ta yêu thương lại nhẫn tâm đến vậy, lại còn có thể vì lợi ích mà bỏ rơi cô ta. Nhớ năm đó anh ta còn là một tên nghèo kiết xác, cô ta cũng chưa từng chê bai anh ta. Thế mà giờ đây anh ta lại vì lợi ích mà bỏ rơi cô ta. Si Răng tức tối thề rằng, cho dù cô ta có thịt nát xương tan, cũng phải trả thù Ji-woo. Khi Hisu trở thành nhà thiết kế đứng đầu bộ phận, việc đầu tiên cô làm chính là đi đến phòng làm việc của Si Răng. Hisu ra lệnh cho cô ta, hãy lập tức dọn ra khỏi phòng làm việc. Sau đó cô còn nói rằng, chỉ có người địa vị cao mới xứng tầm với căn phòng sang trọng này. Si Răng nói rằng cô ta đã làm việc ở đây mấy năm liền, tại sao lại bắt cô ta dọn khỏi đây? Tiếp đó Si Răng nhớ ra, Hisu bây giờ là nhà thiết kế đứng đầu, nên cô ta chỉ đành cắn răng đồng ý dọn đi. Si Răng biết rõ bây giờ cô ta không đấu lại Hisu. Trước khi đi Hisu còn không quên nhắc nhở cô ta, sau khi dọn đồ ra phải dọn dẹp sạch sẽ phòng ốc. Si Răng thấy thế liền vô cùng bực bội. Cô ta từ nhỏ đã sống trong nhung lụa nên không hề biết dọn dẹp vệ sinh. Sáng hôm sau, Hisu đã đi đến phòng làm việc. Thấy Si Răng còn chưa dọn đi, Hisu liền hỏi cô ta đang muốn làm gì, có phải là muốn ở lì ở đây hay không? Si Răng liền giải thích rằng, cho dù muốn cô ta dọn đi thì cũng phải cho cô ta thời gian. Nhưng cô ta không ngờ là Hisu lại điều cô ta đến phòng, làm việc chung với mười mấy người chen chúc nhau chật chội. Sau khi cô ta về chỗ ngồi, Hisu lại lần nữa đến cười nhạo cô ta. Cô nói rằng, loại nhân viên yếu kém như Si Răng không xứng có phòng làm việc riêng. Si Răng nghe xong, liền tức tối chạy thẳng đến gặp Du Kyung. Cô ta còn tưởng bà sẽ hiểu và tha thứ cho cô ta, sắp xếp cho cô ta một phòng làm việc riêng. Nào ngờ Du Kyung lại vô cùng dửng dưng. Bà bảo Si Răng sau này không được gọi bà là mẹ. Hơn nữa còn nói rằng, nếu cô ta không vừa ý thì có thể từ chức. Sau khi nghe được lời bà nói, Si Răng liền buồn bã rơi nước mắt. Cô ta không hiểu nổi, tại sao bà lại hận cô ta đến vậy. Sau khi Si Răng rời khỏi phòng của bà, thì đã chạm mặt với bạn trai của Hisu. In Ha nhìn thấy dáng vẻ thảm hại của
cũng không hề thấy thương xót, còn nói cô ta hãy làm việc chăm chỉ, nói không chừng sẽ được thăng chức. Đến lúc tan ca, Si Răng do chưa hoàn thành xong công việc nên phải tăng ca đến tối muộn. Thấy dáng vẻ đáng thương của cô ta, Hisu liền khen cô ta làm việc chăm chỉ, đáng được tán dương. Sau khi mọi người về hết, Si Răng trông vô cùng thê thảm. 30 năm qua cô ta chưa từng phải khổ cực như thế này. Cô ta tức tối tự thề rằng chỉ cần cô ta tìm được cơ hội thì chắc chắn sẽ dạy cho Hisu một bài học nhớ đời. Vì muốn hủy hoại cuộc đời của bạn trai cũ, Hisu đã chủ động đến gặp Ji-ho. Tuy cô thấy gương mặt của anh ta rất ghê tởm, nhưng chỉ cần có thể khiến anh ta thân bại danh liệt, Hisu nguyện cắn răng lấy lòng anh ta. Thấy dáng vẻ xinh đẹp yêu kiều của Hisu, Ji-hu liền nắm lấy tay cô và hứa với cô rằng chỉ cần cô đồng ý tái hôn với anh ta thì anh ta sẽ lập tức chia tay cô vợ mưu mô Hisu. Nhưng Hisu lại nói đã không còn tin những lời đường mật của anh ta. Cô kêu anh ta hãy làm gì đó thực tế hơn một chút, nếu không sau này đừng đến gặp cô nữa. Nhưng bạn nghĩ Hisu có thực sự muốn có được Ji-hu không? Sau khi quay về nhà, Ji-hu đã chủ động vào bếp làm một bữa tối cho Si Răng. Sau khi thử đồ ăn xong, Si Răng liền nói cô ta quả thực là đã cưới được người tốt. Ji-hu liền đưa ra một yêu cầu vô cùng quá đáng. Ji-hu nói rằng anh đã từng giết người và cầu xin Si Răng hãy đi tù thay anh ta. Ji-hu lại nói sau khi cô ta vào tù anh ta sẽ tìm cách cứu cô ra. Si Răng nghe xong liền tức giận đổ đồ ăn xuống. Cô ta phẫn nộ và nói cô ta sẽ không bao giờ ngồi tù thay cho anh ta. Vì Si Răng biết rõ sau khi cô ta vào tù, Ji-hu chắc chắn sẽ tái hôn với Hisu. Nhưng Ji-hu giờ phút này, anh ta đã chán ghét cô ta từ lâu. Ji-hu cảnh cáo Si Răng nếu 10 giờ ngày mai không thấy Si Răng ở văn phòng thì anh ta sẽ làm thủ tục ly hôn với cô ta. Nào ngờ Ji-hu chờ trong văn phòng đến 12 giờ mà Si Răng vẫn không đến gặp anh ta. Hóa ra lúc này Si Răng đã đến gặp chủ tịch Ma, cũng chính là bà nội của Ji-hu. Si Răng quỳ xuống trước mặt bà để cầu xin bà giúp đỡ. Cô ta thực sự không muốn vào tù, mong bà có thể niệm tình mà giúp cô ta tìm người khác đi tù thay cho Ji-hu. Nhưng chủ tịch Ma lại không hề nghe lọt tai lời cô ta nói, mà tát thẳng vào mặt cô ta. Bà còn chất vấn cô ta tại sao lại không chịu giúp đỡ cháu trai bà. Sau khi ăn tát xong, Si Răng liền kêu bà hãy suy nghĩ. Nạn nhân sau khi bị hại chỉ nhập viện chứ không chết. Rất lâu sau đó người đó mới tử vong. Si Răng đoán rằng chắc chắn có người đang muốn hãm hại cô ta. Chủ tịch Ma nghe xong cũng thấy cô ta nói không hề sai. Thế là bà liền nói với cô ta sẽ tìm ra chủ mưu phía sau chuyện này. Lý do chủ tịch Ma tức tối đến vậy chính là vì người chết chính là con trai của bà ta. Có được lời hứa của chủ tịch Ma, Si Răng liền chủ động đi đến nơi thẩm vấn. Ji-hu là công tố viên nên anh ta đã đến thẩm vấn cô ta. Anh ta hỏi cô ta rằng tại sao lại phải giết chết một người không có máu mủ gì với mình. Đối diện với sự chất vấn, Si Răng đã nói cô ta đã từng muốn giết người đó, nhưng hung thủ thực sự không phải là cô ta. Ji-hu vô cùng tức tối sau khi nghe được câu trả lời. Cô ta không phải là đang cố ý làm khó anh ta sao? Sau khi thẩm vấn xong, Ji-hu đã đến gặp chủ tịch Ma. Anh ta không hiểu nổi tại sao Si Răng đã đi tự thú mà lại không thừa nhận mình là hung thủ. Chủ tịch Ma nói với Ji-hu chính bà đã kêu cô ta làm như vậy. Bà ta dặn Ji-hu nhất định phải tìm ra chủ mưu đằng sau vụ giết người này. Nếu như anh ta tìm được thì bà sẽ cho anh ta lên làm phó trưởng công tố. Ji-hu nghe xong lời hứa của bà thì cười thầm trong lòng, bởi vì anh ta không những được thăng chức mà còn có thể cưới được Hisu. Sau khi rời khỏi đó, Ji-hu liền vào tù gặp Si Răng. Ji-hu nói rằng chỉ cần cô ta ký vào tờ đơn ly hôn thì anh ta sẽ nghĩ cách cứu cô ta ra ngoài. Phu nhân tài phiệt giàu có này đột nhiên nhận ra đứa con gái mà bà nuôi dưỡng 20 năm trời lại không phải con ruột của bà. Khi cô ta về nhà thăm hai vợ chồng bà liền tỏ thái độ ra mặt với cô ta. Si Răng thấy thế liền lập tức giả vờ đáng thương. Cô ta nói rằng mình đã không ăn gì cả ngày và nhờ bà nấu đồ ăn cho cô ta lót dạ. Tuy Du Kyung không muốn lắm, nhưng dù sao cũng đã làm mẹ con được 20 năm, nên bà vẫn nấu cơm cho cô ta. Trước khi rời đi, cô ta đã nắm lấy tay của Du Kyung và cầu xin bà tha thứ. Đó chỉ là sai lầm lúc nhỏ và cô ta không hề cố ý muốn che giấu sự thật. Nhưng Du Kyung vẫn không muốn tha thứ cho cô ta. Bà còn cảnh cáo cô ta không được đến làm phiền bà. Si Răng càng nghĩ càng thấy tức. Hôm sau cô ta đã lần nữa đến gặp Du Kyung. Si Răng ấm ức nói rằng tại sao mới một đêm mà mọi chuyện đã thành thế này, và tại sao Du Kyung lại luôn ghét bỏ cô ta. Du Kyung liền nói rằng tình cảm của cô ta đã vặn vẹo rồi. Cô ta không nên vì lòng tham mà đánh đổi mấy bản ngã của mình. Si Răng nghe xong liền bực dọc. Có nói thế nào thì cô ta cũng không chịu hiểu lý do mà Du Kyung từ bỏ cô ta. Du Kyung thấy thế liền kêu cô ta cút ra ngoài, và sau này đừng gọi bà là mẹ nữa. Lời nói chua chát của mẹ khiến cô ta hoàn toàn sụp đổ. Cô ta điên cuồng hét lớn rằng cuộc đời thật bất công. Sau khi về đến nhà, mẹ chồng liền lập tức đuổi cô ta ra khỏi nhà, đồng thời còn đưa hợp đồng ra và nói bà mới là chủ của căn nhà. Si Răng thấy thế chỉ đành đến khách sạn ở tạm. Nhưng nào ngờ khi cô ta vào check-in thì lễ tân lại nói rằng
Số dư trong thẻ của cô ta không đủ để thanh toán tiền. Ngay lúc Si Răng đang định rời đi, Lễ Tân liền nhiệt tình nhắc nhở cô ta rằng Chủ tịch Ma đang rất tức giận, và cũng chính Chủ tịch Ma là người ra lệnh không cho cô ta ở khách sạn. Nhưng thê thảm hơn là Si Răng vừa rời khỏi đó thì lại bị cướp mất túi xách. Thế là Se Rong chỉ có thể cô đơn ngồi một mình bên vệ đường. Sáng hôm sau khi cô ta về nhà thì đã thấy mẹ chồng đang ngủ say. Si Răng đứng đó vừa nghĩ vừa tức giận. Cô ta nghĩ rằng nếu như Hisu không trở về thì mẹ sẽ không biết được thân phận của cô ta, mẹ chồng cũng sẽ không khinh miệt cô ta. Thế là cô ta liền bực dọc trút hết mọi tội lỗi lên đầu Hisu. Ngày hôm sau khi cô ta đến gây sự với Hisu thì cô ta đã nhận ra Hisu đã không còn là cô gái yếu đuối năm xưa nữa. Hisu còn nói với cô ta rằng mọi thứ chỉ mới là bắt đầu. Sau này cô sẽ cho Si Răng nếm những nỗi khổ mà cô ta chưa từng chịu. Hisu bị dồn đến đường cùng nên chỉ còn cách đến gặp Chủ tịch Ma để hỏi Ji-Woo bây giờ đang ở nơi nào. Bởi vì Si Răng biết chắc Chủ tịch Ma đã đưa anh ta đi đâu đó. Nhưng Chủ tịch Ma một mực không chịu nói cho cô ta biết, còn kêu Si Răng hãy mau rời khỏi nhà bà ta, gia đình của bà. Ngay lúc này thì Ji-Woo đã trở về. Đôi mắt anh ta tràn đầy sự thù hận. Hisu phía bên này vừa gặp phu nhân An thì bà đã tặng cho cô một cặp nhẫn kim cương 10 carat. Hisu vô cùng bất ngờ khi nhìn thấy chiếc nhẫn. Dưới sự chứng kiến của mẹ chồng, hai người đã chân thành trao cho nhau chiếc nhẫn đính hôn. Có lẽ không bao lâu nữa, họ sẽ có thể tiến vào lễ đường cùng nhau. Ji-Woo đứng từ xa lúc này chỉ muốn xông vào kéo Hisu đi. May mà lúc này Si Răng đã tiến đến ngăn anh ta lại. Sau khi rời đi, Ji-Woo vẫn không chấp nhận được sự thật Hisu đã yêu người khác. Si Răng bảo anh ta hãy tập trung cho công việc. Anh ta là người kế thừa của tập đoàn lớn, không nên vì tình cảm mà làm chậm trễ công việc. Cô ta còn nhắc nhở Ji-Woo, bây giờ Hisu chính là cổ đông lớn nhất của công ty. Nếu muốn có được Hisu thì trước tiên phải có số cổ phần của cô. Ji-Woo nghe xong thì vô cùng hài lòng. Đôi tình nhân ôm lấy nhau giãi bày tình cảm. Giờ phút này, họ chính là những con người hạnh phúc nhất. Vì muốn khiến Hisu chia tay, Si Răng đã đến gặp Du Kyung. Si Răng nói, tuy cô ta không phải con gái ruột của bà, nhưng cô ta cũng đã bị mẹ bỏ rơi, nên cô ta cũng không muốn Hisu sống tốt hơn mình, càng không muốn Hisu được kết hôn với Tài Phiệt. Nghe đến đây, Du Kyung liền không nhịn nổi nữa. Bà bảo Si Răng ngay lập tức biến đi. Bà tức đến mức không muốn nói chuyện thêm với cô ta dù chỉ một phút. Sau khi rời khỏi văn phòng của Du Kyung, Si Răng liền đến tìm người cha sống với cô ta 20 năm. Cô ta khóc lóc cầu xin ông hãy thương xót mình, mong ông có thể nể tình cô ta đã làm con gái của ông 20 năm, mà đồng ý quan tâm bảo vệ cô ta như lúc xưa. Nhưng nào ngờ, ông cũng muốn từ mặt cô ta giống với Du Kyung. Sau đó ông đã đưa tóc của mình ra. Sau đó kêu cô ta đi xét nghiệm ADN. Nếu như kết quả xét nghiệm tương thích hơn 50%, thì ông sẽ đồng ý nhận nuôi cô ta. Yêu cầu dường như không thể này, có lẽ lại chính là ngọn cỏ cứu mạng của Si Răng. Nhưng kết quả xét nghiệm đã chỉ ra, hai người hoàn toàn không có quan hệ máu mủ. Điều này cũng có nghĩa là Si Răng cũng không thể sống trong căn nhà từng thuộc về mình nữa. Lúc này Si Răng gần như đã phát điên lên. Cô ta đổ hết mọi chuyện lên đầu của Hisu. Si Răng lúc này vẫn chưa biết Ji-Woo đã mua một chiếc nhẫn mới. Hơn nữa anh còn hẹn Hisu ra ngoài ăn tối. Vừa gặp nhau, Ji-Woo đã lấy chiếc nhẫn kim cương ra. Sau đó còn hứa với Hisu rằng chỉ cần cô chia tay thì anh ta sẽ chia cổ phần công ty cho cô. Hisu nghe thấy lời anh ta nói liền có chút do dự. Nhưng cô không hề hay biết In-ha đang đứng từ xa để quan sát cô. In-ha đang vui vẻ chuẩn bị đi hẹn hò với bạn gái thì lại phát hiện ra cô đang được Ji-Woo cầu hôn. Thấy Hisu sắp đeo lên tay chiếc nhẫn, In-ha liền vội vàng xông tới ngăn cản. Nhưng khi thấy anh chen ngang, Ji-Woo lại không hề thấy tức giận chút nào. In-ha vừa kéo được Hisu ra ngoài, cô liền bảo anh đừng hiểu lầm, cô ban nãy chỉ là đang bàn chuyện với anh ta về quyền nuôi con gái thôi. Ai mà có ngờ, Ji-Woo lại đột ngột cầu hôn cô một cách khó hiểu. In-ha không biết chuyện gì, Hisu còn chưa kịp giải thích tiếp với In-ha thì Ji-Woo đã xông ra từ trong nhà hàng, rồi tiến tới đấm In-ha một cái. In-ha đang định đánh trả thì đã bị thuộc hạ của Ji-Woo ngăn lại. Anh ta còn kiêu căng nói với In-ha rằng bây giờ anh ta là chủ tịch tập đoàn Tri Ân Ha, nếu muốn chống đối anh ta thì anh ta sẽ tiếp tới cùng. Sau khi quay về nhà, Hisu vội vã chườm đá cho anh. Cô nói rằng cô sớm đã không còn yêu Ji-Woo nữa rồi, bây giờ cô chỉ muốn cướp công ty về mà thôi. In-ha nghe xong thấy rất khó hiểu. Anh không thể hiểu nổi tại sao Hisu lại đồng ý lời cầu hôn của Ji-Woo. Hóa ra không lâu trước đó, Chủ tịch Ma đã hẹn gặp cô. Bà kêu cô hãy tái hôn với Ji-Woo, bởi vì giữa họ đã có chung một cô con gái. Chỉ cần cô chịu chung sống với Ji-Woo thì bà sẽ giao vị trí chủ tịch tập đoàn của Ji-Woo cho Hisu. Vì muốn được ở cùng con gái, cũng vì muốn có được tập đoàn Tri Ân Ha, nên Hisu mới lén lút đi gặp Ji-Woo. In-ha nghe xong liền nói Hisu quá ngây thơ. Điều chủ tịch Ma muốn chắc chắn là để cô kết hôn trước, sau đó tẩy não cô, cho cô từ bỏ tham vọng cướp công ty. Người được lợi sẽ là Ji-Woo. Thấy vẻ mặt u sầu của Hisu,
Inha liền nói anh sẽ cùng cô nuôi dưỡng con gái, cũng nguyện ý sống với cô hết cuộc đời này. Nhưng Hisu lại lập tức phản bác lời anh nói. Cô nói con gái cô chỉ chịu một mình Ji-woo. Nghe thấy câu nói của Hisu, Inha lần nữa cầu xin cô gái mà anh yêu. Hãy suy nghĩ cho tình cảm của anh. Anh nói rằng con gái của cô cũng đã dần lớn khôn. Nói không chừng vài năm nữa, thì cô bé sẽ hiểu cho mẹ mà thôi. Nhưng Hisu vẫn không đành lòng. Vì dù gì Ji-woo mới là cha ruột của cô bé. Nhưng sau khi nghe Inha nói, Hisu đã thực sự có chút dao động. Ngày hôm sau khi Hisu đi làm, cô vẫn mãi nhớ đến những lời Inha nói. Đúng ngay lúc này, Si-jang đã xông vào phòng làm việc của cô. Cô ta vô cùng tức tối khi biết được chuyện này. Cô ta cho rằng Hisu đã cướp mất trái tim của chồng cô ta. Thấy có tiếng động lớn, Du-kyung liền vội vã xông vào. Thấy Si-jang vẫn vênh váo không chịu nhận lỗi, còn cảnh cáo Hisu không được đến quấy rầy Ji-woo. Hisu liền bực bội tiến tới tát vào mặt cô ta. Sau đó cô gằn giọng lên kêu Si-jang hãy đi hỏi Ji-ho, xem ai mới là người mặt dày không chịu buông tha cho người khác. Du-kyung thấy cái tát kia còn quá nhẹ, nên đã lao tới đẩy Si-jang ra một bên. Si-jang sau khi bị đẩy thì đã trở nên bình tĩnh hơn. Cô ta đột nhiên nhận ra bản thân vô cùng đáng thương. Có lẽ Du-kyung sẽ không bao giờ tha thứ cho cô ta. Sau đó cô ta liền đau đớn rời khỏi đó. Nào ngờ Si-jang hiểm độc, vẫn chưa muốn buông tha cho họ. Cô ta tức giận thề rằng chắc chắn sẽ tự tay hủy hoại mẹ con Hisu. Mà lúc này, phu nhân An chậm chậm tiến về phía sân thượng. Tất cả mọi thứ xung quanh bây giờ đối với bà chỉ còn là ký ức. Trước khi bà gieo mình xuống lầu, bà đã mỉm cười rồi nhìn về phía con trai Inha. Sau đó, bà liền đau buồn mà nhảy xuống từ trên cao. Inha thấy thế thì rất bất ngờ. Anh cũng không hiểu tại sao mẹ lại tự sát. Khi chạy xuống dưới lầu thì phát hiện mẹ anh đã trút hơi thở cuối cùng. Anh khóc thét lên vì quá đau khổ. Hóa ra hôm nay là ngày cưới của Hisu và Inha. Inha đang chờ mẹ đến trong tâm trạng vô cùng hạnh phúc, thì đột nhiên nhân viên phục vụ đến nói rằng phu nhân An đang khóc lóc chạy lên tầng thượng. Hình như là bà đang muốn tìm cái chết. Nhưng đến khi anh chạy được lên đó, thì vẫn không thể ngăn mẹ lại. Rất nhanh sau đó, Inha đã làm một buổi lễ tang vô cùng trang trọng cho mẹ. Ngay lúc đang đau đớn tuyệt vọng nhất, Inha cuối cùng cũng đã tỉnh ngộ ra. Anh có cảm giác có ai đó đã hại mẹ mình. Nhưng chắc chắn bạn sẽ không đoán ra hung thủ là ai. Không bao lâu sau đã có manh mối. Cấp dưới nói với họ rằng trước khi tự sát phu nhân An đã ăn một chén cháo. Du-kyung nghe xong liền nhận ra đây có thể chính là chứng cứ quan trọng để tìm ra hung thủ. Vì để nhanh chóng tìm ra hung thủ, Du-kyung đã hẹn Inha đến gặp bà. Bà nói nếu có thể khám nghiệm thi thể thì có lẽ họ sẽ biết được bên trong cháo đã bỏ thứ gì. Tuy Inha rất tôn trọng mẹ mình, nhưng vì có thể tìm ra hung thủ, anh đã đồng ý yêu cầu của Du-kyung. Anh tự thề với mình rằng nhất định phải trừng trị thích đáng kẻ đó. Lúc này Inha vẫn chưa hề hay biết người hại mẹ anh chính là Ji-woo. Bởi vì anh ta không muốn Hisu kết hôn, nên anh ta đã bỏ thuốc gây ảo giác vào trong cháo của mẹ Inha. Anh ta vốn chỉ muốn làm loạn đám cưới, nào ngờ lại gây án mạng. Tối đến Ji-woo đã đến gặp chủ tịch Ma. Chủ tịch Ma có vẻ như đã biết gì đó, nên đã hỏi có phải anh đã giết bà ấy hay không. Ji-woo kiêu ngạo nói rằng anh ta làm thì đã làm sao cơ chứ. Dù sao thì anh ta cũng có chủ tịch Ma chống lưng. Chủ tịch Ma rất ngạc nhiên khi nghe lời anh ta nói. Bà cảm thấy đứa cháu trai Ji-woo rất giống bà, đều thâm độc tham vọng. Rất nhanh sau đó vụ việc đã có tiến triển. Inha đã biết Ji-woo là người đã hại chết mẹ anh, nên anh quyết định sẽ công bố chuyện này vào buổi ra mắt sản phẩm mới của công ty. Mà chủ tịch Ma độc ác thực sự là quá đáng thương. Sau khi vào viện dưỡng lão bà ta còn tưởng sẽ được sống an nhiên tuổi già, nhưng nào ngờ đứa cháu trai yêu quý Ji-woo lại đưa cho bà uống thuốc độc. Sau khi chủ tịch Ma uống hết số thuốc xong, bà liền vô cùng đau đớn. Bà còn cố hết sức kêu Ji-woo hãy nhanh chóng cứu mình. Nhưng Ji-woo lại chỉ đứng trơ mắt nhìn bà, sau đó còn quay người rời đi. Sau một hồi đau đớn vùng vẫy, chủ tịch Ma đã tắt thở. Mà lý do Ji-woo muốn giết bà chính là vì bà đã biết anh ta không phải cháu ruột của bà. Vì muốn có được số tài sản khổng lồ nên anh ta đã quyết định đẩy bà vào chỗ chết. Chờ sau khi Inha đi vào phòng bệnh thì tim của bà nội đã hoàn toàn ngừng đập. Inha đau khổ không ngừng gọi tên của bà. Tuy trước giờ chủ tịch Ma luôn làm chuyện ác, nhưng bà ra đi đột ngột như vậy vẫn khiến Inha vô cùng đau buồn. Rất nhanh sau đó Ji-woo cũng đã đi đến phòng bệnh. Vừa đi vào, Ji-woo liền bắt đầu nhập vai cháu trai hiếu thảo. Hơn nữa, còn diễn ra được vẻ mặt vô cùng đau khổ. Nhưng trên thực tế, anh ta lại không hề rơi giọt nước mắt nào. Sau đó họ đã tổ chức cho bà một tang lễ rất long trọng. Ji-woo thấy chủ tịch Ma qua đời cũng cảm thấy an tâm hơn nhiều. Nếu mọi chuyện suôn sẻ cả, thì anh ta sẽ giúp Si-jang kế thừa khối tài sản khủng của chủ tịch Ma. Bởi vì trước khi nhập viện, bà đã biết Ji-woo không phải cháu trai bà. Vì muốn bảo vệ tài sản của mình, nên bà đã giao vị trí chủ tịch tập đoàn cho Si-jang. Nhưng chủ tịch Ma không ngờ rằng Ji-woo lại quyết định mưu sát bà ở ngay tại viện dưỡng lão. Sau khi làm xong tang lễ, Ji-woo đã lần nữa đến gặp Si-jang, cũng thừa nhận rằng anh ta đã hại chết bà nội. Rất nhanh thôi, bọn họ sẽ có được số tài sản ngàn tỷ của bà. Si-jang cũng khen ngợi anh ta rất quyết đoán. Nhưng bọn họ không hề hay biết,
Du Kyung đã đặt máy quay lén ở đó từ trước, và bà cũng đã quay lại được nội dung đoạn hội thoại của họ. Nhưng Du Kyung lại không định kiện bọn họ vào tù ngay, bởi vì bà muốn khiến cho cặp vợ chồng độc địa tàn nhẫn này đau khổ hơn gấp vạn lần. Sau đó Du Kyung đã đưa con gái đến nhà gặp In Ha và nói cho anh biết về việc làm của Ji-woo. In Ha nghe xong liền vô cùng bất ngờ. Anh không thể ngờ rằng trên đời lại thật sự có loại người ác độc như vậy. Du Kyung cũng bảo In Ha đừng vạch trần họ vội, bởi vì bây giờ họ vẫn chưa có đủ quyền lực để tống Ji-woo vào tù chịu tội. Rất nhanh sau đó Ji-woo đã gặp báo ứng. Si Jang vì muốn nuốt trọn được di sản của chủ tịch Ma, nên cô ta đã nói với Du Kyung chuyện Ji-woo đã giết người. Ji-woo không thể ngờ rằng Si Jang lại muốn dồn anh ta vào chỗ chết. Thế mà anh ta vẫn luôn tưởng mình đang ngồi chung thuyền với cô ta, nhưng lại không biết Si Jang còn độc địa hơn mình. Bây giờ thứ đang đợi anh ta chính là những tháng ngày bóc lịch. Mà hôm nay là ngày đầu con gái Hisu đi học. Vốn nghĩ cô bé có thể sống hạnh phúc ở đây, nhưng cô bé lại luôn cô đơn một mình không có bạn. Bởi vì những đứa trẻ khác đều cười nhạo cha của cô bé là kẻ sát nhân. Những lời nói vu vơ này đã khiến cô bé rất buồn bã. Nhưng khi cô bé định đi báo với cô giáo, thì cô bé lại nghe thấy các phụ huynh khác đang nói về việc cha cô bé là kẻ giết người, còn yêu cầu nhà trường phải đuổi học cô bé. Bọn họ đều không mong muốn cô bé tiếp xúc với con của mình. Cô bé ở gần đó sau khi nghe thấy lời này, cuối cùng đã không nhịn nổi nữa. Cô lớn tiếng nói rằng cha cô bé là người tốt rồi bỏ đi. Sau khi cô bé chạy thẳng về nhà, bà nội đã hỏi tại sao cô bé lại không nghe lời cô giáo mà tự ý đi về. Cô bé ấm ức nói rằng những bạn khác đều không chịu chơi với cô bé, còn nói cha cô bé là kẻ giết người. Bà nội nghe xong cũng không biết nói gì, vì dù gì thì anh ta cũng đã thực sự giết người. Hóa ra không lâu trước đó, mẹ cô bé là Hisu đã lên livestream công bố cho truyền thông về việc Ji-woo là kẻ giết người. Hơn nữa còn không chịu nhận tội. Vì thế, người dân toàn quốc đều đã biết chuyện xấu của anh ta. Cũng vì vậy nên con gái anh ta đi học mới bị bạn bè xa lánh. Vì để xả cơn tức cho cháu gái, mẹ Ji-woo đã đến gặp Hisu. Bà mắng Hisu là đồ độc địa, còn dám đổ tội giết người cho con trai bà ta. Hisu nghe xong liền nói với bà ta, những gì cô nói hoàn toàn đều là sự thật. Nếu như Ji-woo còn ít lương tâm cuối cùng thì hãy mau chóng đi đầu thú. Mẹ Ji-woo nói tiếp dù anh ta có là kẻ sát nhân đi nữa thì cũng không nên lôi con gái vào. Thấy bà ta mồm mép chua ngoa đanh đá, Hisu liền bật dậy nói bất luận như thế nào cũng phải cho con gái biết sự thật. Không thể vì anh ta là cha của đứa nhỏ mà chọn cách dung túng anh ta. Mẹ Ji-woo vô cùng tức tối. Từ đầu tới cuối bà ta không hề nghe lọt tai lời cô nói. Bà ta cứ đinh ninh rằng Hisu đã vu oan cho con trai bà ta. Sau khi Ji-woo tan ca quay về nhà, anh ta liền nhận ra con gái đang buồn bực không vui. Vì muốn dỗ dành cô bé, Ji-woo liền nói ngày mai sẽ đưa cô bé đi học. Nghe tới đây cô bé lại càng bực dọc hơn. Cô bé nói rằng anh ta không được đưa cô bé đi, vì các bạn học sẽ càng xa lánh cô bé hơn. Lúc này Ji-woo mới nhận ra nếu anh ta không nghĩ cách giải quyết chuyện này, thì nói không chừng anh ta sẽ không giữ được con gái nữa. Tới giờ phút này Ji-woo cuối cùng đã tỉnh ngộ ra rồi. Vì muốn dư luận không còn công kích mình nữa, anh ta vẫn quyết định gieo mình tự vẫn. Nhưng ngay lúc anh ta định nhảy xuống, con gái đã chạy đến phía sau lưng anh ta. Cô bé cố gắng hết sức hét lớn, kêu Ji-woo đừng nhảy xuống. Nếu như anh ra đi thì cô bé cũng không thiết sống nữa. Ji-woo vốn đã quyết tâm muốn chết, nhưng cuối cùng anh vẫn không nỡ rời xa con. Ji-woo đau khổ quỳ rạp xuống đất. Anh ta biết phải chấp nhận bản án của pháp luật thì mới có thể tiếp tục được gặp con gái. Anh ta nhớ lại lúc trước đã tự tay giết chết chủ tịch Ma. Vì không chịu nổi áp lực, Ji-woo đã chọn cách tự tử. Nhưng sự xuất hiện của con gái đã khiến anh ta nhận ra lựa chọn của anh ta là sai. Không lâu sau Ji-woo đã bị đưa vào tù. Trước lúc thi hành án, Hisu đã đưa ảnh con gái cho anh ta. Cô bảo Ji-woo hãy cải tạo thật tốt trong tù, nói không chừng 20 năm sau con gái có thể sẽ gọi anh ta là cha. Nhìn ảnh của con gái, Ji-woo liền nhớ đến cảnh tượng cha con từng vui đùa cùng nhau. Hai cha con họ lúc đó đã vô cùng hạnh phúc, vô cùng vui vẻ. Nếu như ban đầu anh ta không tham lam tiền tài, thì bây giờ họ đã có thể sống hạnh phúc với nhau. Ji-woo nói với bản thân, sau khi ra tù sẽ phải làm người cha chuẩn mực. Mà Hisu lúc này đã thành công trở thành chủ tịch tập đoàn Tri Ân Ha. Mẹ ruột Du Kyung cũng chân thành chúc mừng cho cô. Hai mẹ con sau bao gian khó khổ cực cuối cùng đã đoạt lại được công ty của mình. Dường như mọi chuyện đều đang phát triển theo hướng tích cực. Sau khi về nhà, Du Kyung đã nói với cháu gái, tuy rằng Ji-woo là cha ruột của cô bé, nhưng người đàn ông đó đã không còn có tư cách làm cha cô bé. Sau đó là liền kêu cô bé hãy gọi In Ha là cha. Nghe thấy lời này, cô bé lại không hề thấy buồn bực tí nào, bởi vì cô bé thấy ba In Ha rất yêu thương mình. Không lâu sau, hai người đã làm đám cưới lần nữa. Hisu hứa với người chồng của mình rằng sau này cô sẽ trở thành người vợ đảm đang. Cứ thế dưới sự chứng kiến của người thân, họ đã nắm tay nhau bước vào lễ đường. Bộ phim tới đây thì cũng kết thúc. Hisu đã tìm thấy tình yêu đích thực, còn Ji-woo thì phải trả giá cho những tội ác của mình. Còn về Si Jang kia, cô ta cũng phải ngồi tù giống Ji-woo.
Bộ phim kết thúc. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ Ong Mật Review. Xin chào và hẹn gặp lại.